Cô gái này tên là Gu Yeoryum. Cô là nhà sản xuất của chương trình hẹn hò thực tế. Đang ở nhà rảnh rỗi thì Yeoryum lại thèm món chân gà. Cô lập tức điện cho anh bạn thân 20 năm của cô là Park Jae-hun nhờ anh đi mua. Jae-hun tới quán bạn thân của anh mua cho cô. Đôi bạn thân này lúc nào cũng trêu Jae-hun luôn hết mình với Yeoryum. Chỉ cần cô yêu cầu gì là anh đều đáp ứng hết. Jae-hun chống chế rằng chỉ là anh đang thương người hàng xóm tội nghiệp. Lúc này Yeoryum nhận được cuộc gọi từ crush của cô là đầu bếp John Jang. Hắn là đầu bếp nổi tiếng được mời tham gia show hẹn hò. Hắn gọi cô ra ngoài nói chuyện. Yeoryum vô cùng sung sướng. Cô ngay lập tức gọi điện khoe Jae-hun. Jae-hun có chút không vui. Anh nói John Jang không hề có tình cảm với Yeoryum. Hai người đã đánh cược với nhau. Nếu John Jang hẹn hò với Yeoryum thì Jae-hun sẽ mất 1 triệu won. Còn nếu Yeoryum có thể lên giường với John Jang thì Jae-hun sẽ mất 2 triệu won. Vừa ra tới nơi Yeoryum đã thấy John Jang đang đứng đợi cô. Cô mời anh vào nhà nhưng John Jang đã từ chối. Nhưng bù lại anh mời cô đi dạo một vòng. John Jang nói rằng cả hai người có chung sở thích, mối quan tâm và thói quen ăn uống. Yeoryum nghĩ thầm hợp nhau như thế thì chắc trên giường cũng hợp nhau lắm. Đột nhiên John Jang quay ngoắt 360 độ nói rằng giữa bọn họ thiếu mất sự ăn ý nên chỉ là bạn. Thất tình Yeoryum liền rủ Jae-hun đi nhậu để trút hết nỗi buồn. Jae-hun khuyên cô hãy cứ bình thường thì chuyện gì tới cũng sẽ tới. Hôm sau khi đang trên xe tới trường quay, trợ lý nói với Yeoryum rằng đầu bếp John sẽ tham gia mùa tới của Vương quốc tình yêu. Cậu trợ lý còn nói hình như John lắm gái lắm. Lúc phỏng vấn cho Vương quốc tình yêu John đã nói xung quanh anh có cả trăm em. Quá bất ngờ Yeoryum giả vờ nói cứ như vua Salomon ấy nhỉ. Yeoryum nghĩ ra một kế định chơi khăm John Jang. Cô muốn Jae-hun giả làm người đang theo đuổi cô để lấy le với John Jang. Với điều kiện cô sẽ đổ rác và mời Jae-hun ăn thịt bò Hàn Quốc 1 tháng. Ngay sau đó Jae-hun tới mượn vợ chồng đôi bạn thân chiếc xe tải. Jae-hun lên xe tải và phóng tới đảo Kangwa để thực hiện kế hoạch. Lúc này Yeoryum đang quay chương trình ẩm thực tại đảo Kangwa. Cô nhìn John Jang và nghĩ tới kế hoạch thí vô cùng đắc chí. Khi đang ở bãi biển quay quang cảnh, John Jang quên tắt micro nên Yeoryum đã nghe được cuộc nói chuyện của anh. Anh ta nói nếu muốn yêu chơi bời thì nên chọn gái giả, vừa đỡ tốn kém vừa dễ lên giường. Anh ta còn nói anh không muốn lên giường với Yeoryum. Đột nhiên anh trợ lý tới tìm cô và thông báo rằng chiếc flycam và mọi dữ liệu đã biến mất. Hai người vội vã đi tìm. Yeoryum phát hiện flycam đã rơi vào sâu trong bãi lầy. Cô ngay lập tức lao xuống nhặt chiếc flycam mà không cần suy nghĩ. Do bất cẩn cô đã trượt chân té nhào. Khi lấy được flycam thì người của cô đã dính đầy bùn đất. Thật may mắn mọi dữ liệu vẫn ổn. Đúng lúc này Jae-hun xuất hiện. Khác với kế hoạch ban đầu, anh lại mặc quần áo vô cùng giản dị, tay cầm bó hoa nhặt bên đường, quần thì ống thấp ống cao. Tình huống này khiến Yeoryum vô cùng mất mặt. Yeoryum mắng Jae-hun một trận. Đã mất công tới đây mà anh lại bôi bác cô như vậy. Jae-hun cố gắng giải thích nhưng Yeoryum đã bỏ đi. Khi Jae-hun về tới nhà cũng là lúc Yeoryum đi ra ngoài. Anh chạy xuống giữ cô lại. Anh cố gắng giải thích rằng lúc đó anh không biết John Jang là ai và vì sao phải sĩ diện với hắn. Yeoryum vừa khóc vừa nói cô ế quá rồi. Tới tuổi này rồi chẳng ai thèm thích cô nữa. Jae-hun khuyên cô không nên khổ sở vì thằng đều như John Jang. Cứ yêu đương hẹn hò thoải mái đi, mối nào khó thì bỏ. Yeoryum nói rằng anh không hiểu được đâu. Sau này sẽ không ai tìm hiểu cô nữa. Sau đó cô quay người bỏ đi. Lúc sau mẹ và em gái Jae-hun tới thăm anh. Mẹ anh nhắc anh cuộc xem mắt ngày mai. Jae-hun thực sự đã quên mất chuyện này. Anh đã nói với mẹ rằng anh không thích mai mối. Anh biết rằng trong tâm trí anh không ai có thể thay thế được hình bóng ấy. Sáng hôm sau Jae-hun như người mất hồn. Ngay cả khi có tai nạn xe máy ngay trước mặt anh cũng không để ý đến. Jae-hun lững thững bước đi mà không hề để ý anh đang mặc quần ngủ tới buổi xem mắt. Cô gái nhìn chiếc quần và đôi dép của anh liền nói anh tranh thủ giờ nghỉ trưa để tới đây à. Jae-hun nói với cô gái anh không phải chuyên gia thẩm mỹ. Anh chỉ cầm cái bằng y khoa nhảy việc khắp nơi. Nói cách khác là anh lông bông. Anh nghĩ cô sẽ tìm được người tốt hơn anh. Sau đó anh rời đi. Cô gái đuổi theo anh nói rằng cô đã chuẩn bị rất lâu cho cuộc hẹn này. Cô hy vọng có thể gặp được người tốt phù hợp với mình. Nếu anh có dự định làm người khác xấu hổ thì đừng đi xem mắt nữa. Jae-hun xin lỗi cô gái vì anh quá thô lỗ. Hơn nữa cuộc hẹn này do mẹ anh sắp xếp và cũng chưa được sự đồng ý của anh. Anh không muốn xem mắt vì đã có ý trung nhân. Sau đó anh quay người rời đi. Về tới bệnh viện, Jae-hun nhìn thấy mấy cô lễ tân đang xem điện thoại cười cợt. Anh liền ngỏ ý muốn xem. Thì ra tất cả hình ảnh Yeoryum bùn đất lấm lem đi nhặt flycam đã bị John Jang chụp lại và đăng lên mạng xã hội. Jae-hun ngay lập tức gọi cho Yeoryum hỏi cô địa chỉ nơi cô chuẩn bị đi quay. Tiếp đó anh lên phòng tắm rửa, sau đó chọn một bộ quần áo thật đỉnh. Jae-hun hất văng tấm vải che chiếc siêu xe anh cất bấy lâu nay. Ngay lúc này Yeoryum đang hoàn thành nốt những cảnh quay cuối cùng về món mì đen. Khi cảnh quay kết thúc thì John Jang bỗng không thấy chiếc vòng cổ của anh đâu. Yeoryum lại phải đích thân ra tay xử lý. Khi cô tìm được chiếc vòng, John Jang giật đi mà không một lời cảm ơn. Sau đó hắn đuổi theo Yeoryum và ngỏ ý muốn mời cô đi ăn để cảm ơn. Tuy nhiên lời mời không thiện chí ấy đã bị Yeoryum từ chối. Cô không muốn tiếp tục chứng kiến bộ mặt giả tạo đó. Yeoryum nói cô đã nghe thấy hết những gì hắn nói về cô khi quên không tắt micro. Lúc này hắn đã lộ hẳn bản chất thật của mình. John Jang hỏi cô thích hắn thật à? Khi Yeoryum đang bị dồn vào thế bí thì tiếng còi xe vang lên. Jae-hun bước xuống thật phong độ với một bó hoa trên tay.
Jae-hun đẩy John Jang ra và tặng hoa cho Yeoreum. Sau đó Jae-hun bắt John Jang đưa điện thoại cho anh. Anh nói đăng hình người khác mà không có sự cho phép là phạm pháp. Sau đó anh khoác vai Yeoreum đi trong sự ngỡ ngàng của John Jang. Ai ngờ mới đi được một đoạn John Jang đã gọi anh quay lại. John Jang hỏi Jae-hun là bạn trai của Yeoreum sao? Jae-hun tuyên bố rằng từ hôm nay anh sẽ chính thức theo đuổi Yeoreum. Sau khi giành được Yeoreum từ tay John Jang, Jae-hun liền dẫn cô đi ăn để chúc mừng. Đang ăn mà Yeoreum cứ nghĩ về chuyện lúc nãy, thật là lãng mạn. Jae-hun xuất hiện như một siêu anh hùng làm tan chảy trái tim cô. Yeoreum hỏi Jae-hun điều gì đã khiến anh thích một cô gái bí ẩn như Yeoreum. Jae-hun liền nói lúc nãy anh chỉ nói phét thôi. Sau đó anh hỏi cô thật sự đổ anh rồi sao? Vừa ăn xong Jae-hun liền đưa Yeoreum về công ty. Sau đó Jae-hun còn mang đồ về phòng cho Yeoreum. Nhìn đống quần áo bừa bộn, Jae-hun vừa dọn dẹp vừa nói không hiểu Yeoreum sống kiểu gì. Cầm chiếc áo lót lên, Jae-hun phải thốt lên rằng đây quả nhiên là minh chứng cho câu nói 2000 xôi 8000 lá trong truyền thuyết, chỉ có lừa anh là giỏi thôi. Ở công ty, giám đốc nói với Yeoreum rằng dự án thí điểm của cô sẽ bị hủy vào tuần tới. Nghe được tin này cả nhóm như sét đánh ngang tai. Bà cô nói rằng nếu chương trình bị hủy thì sẽ bị cắt lương, rồi tiền đâu mà lo cho con cái đây. Yeoreum nói nếu rating tăng 0,1% thì cô sẽ cố gắng thuyết phục giám đốc. Ngay sau đó bà cô đã nghĩ ra một ý tưởng táo bạo. Bà đề nghị để đầu bếp John Jang cởi trần bắt cua xanh. Yeoreum sợ John Jang không đồng ý, nhưng bà cô nói anh lột đồ trên mạng suốt nên sẽ không sao. Thế là cả nhóm quyết định thuê tàu lên đảo Cáng Hoa để quay video phát sóng. Nhưng khi thuê tàu, ông chủ tàu nhất quyết không cho phụ nữ lên tàu. Ông nói để phụ nữ lên tàu sẽ đem đến nhiều đen đủi và cá sẽ chạy hết. Trợ lý của cô định thuê con tàu khác nhưng Yeoreum nói họ không còn nhiều thời gian. Cô quyết định ở lại và giao quyền chỉ đạo cho trợ lý. Sau đó Yeoreum quay về ô tô. Lúc này cô mới tá hỏa phát hiện ra, khi đi cô đã cho trợ lý cầm lái. Lúc xuống xe anh đã đút chìa khóa vào túi quần, mà túi xách của Yeoreum lại để trong xe. Nhìn các cặp đôi mua đồ ăn cho nhau, Yeoreum đói cồn cào ruột gan. Lúc này cô nhận được điện thoại của Hyejin. Yeoreum đã kể cho cô hết mọi chuyện. Lúc này tại phòng khám, Jae-hun rất bất ngờ khi cô gái anh đi xem mắt hôm trước tới nhờ anh tư vấn nâng ngực. Hóa ra Ji Jeon là trợ giảng của Đại học Nghệ thuật Hàn Quốc. Cô đã thích anh ngay từ lần đầu tiên gặp mặt. Ji Jeon đã hỏi giám đốc trung tâm nghệ thuật cũng là mẹ Jae-hun nơi làm việc của anh. Cô muốn mời Jae-hun đi ăn. Cô nói thời gian cô đi du học ở Mỹ, bố mẹ suốt ngày giục cô lấy chồng nên cô phải về Hàn Quốc. Dù đã đi xem mắt rất nhiều lần nhưng cô vẫn chưa muốn đi ăn với ai. Jae-hun nói hiện anh không có ý định yêu đương và cũng chưa muốn lấy vợ. Ji Jeon nói cô chỉ muốn đi ăn cùng anh như hai người bạn. Không còn cách nào khác, Jae-hun đành phải đồng ý. Khi Jae-hun tới chỗ hẹn, Ji Jeon ngỡ ngàng vì vẻ đẹp trai của Jae-hun. Đúng là mê trai đầu thai mới hết mà. Ji Jeon còn tưởng anh sẽ mặc quần ngủ tới, không ngờ anh lại ăn mặc đẹp thế. Jae-hun rất bất ngờ khi Ji Jeon chọn toàn món tốt cho sinh lý đàn ông. Jae-hun nghĩ cô chọn món kiểu hơi dâm. Anh không biết bản thân có nhạy cảm quá không? Ji Jeon nói lúc giao mùa nên ăn những món ăn bổ dưỡng. Câu nói này càng khiến anh nghi ngờ hơn. Lúc này anh bỗng nhận được điện thoại của Hyejin. Sau đó anh liền xin phép ra ngoài nghe điện thoại. Đang sắp chết vì đói thì Yeoreum bỗng nhận được rất nhiều phiếu quà tặng của cửa hàng tiện lợi. Sau đó Jae-hun trở lại bàn ăn. Ji Jeon đang chuẩn bị gọi thêm món thì Jae-hun thấy trên TV thông báo có người gặp nạn ở đảo Cáng Hoa. Thấy vậy Jae-hun lập tức xin phép Ji Jeon. Sau đó anh tức tốc rời đi. Lúc Yeoreum đang gật gà gật gù thì bỗng có một bàn tay đỡ lấy cô. Anh nói anh cứ ngỡ mục đích chuyến đi lần này của anh là tới Hosako. Sau đó Jae-hun bảo Yeoreum lên xe nghỉ ngơi. Trên xe ô tô, Jae-hun không thể nào rời mắt khỏi Yeoreum. Dù anh có cố gắng quay đi thì chỉ một lát anh lại nhìn cô. Có lẽ anh cũng không thể hiểu được anh đã yêu cô gái này biết nhiều nào. Khi anh tỉnh lại thì đã không thấy Yeoreum đâu nữa. Hóa ra Yeoreum đã đi đón đoàn ekip từ sớm. Sau khi nhìn bảng rating không có tiến triển gì, Yeoreum đã vào xin giám đốc cho cô cơ hội cuối cùng. Nhưng giám đốc nói tuần vừa rồi là số cuối cùng rồi. Vừa ra ngoài, Yeoreum liền nhận được điện thoại của Jae-hun. Anh gọi điện chúc mừng sinh nhật Yeoreum và có ý tổ chức một bữa tiệc nhỏ. Nhưng Yeoreum đang chán nản vì áp lực công việc nên bảo Jae-hun đừng làm phiền cô nữa. Sau đó Yeoreum đi bộ về nhà. Khi cô đang mở cổng thì có một người đàn ông gọi cô. Người đàn ông này là người yêu cũ của Yeoreum. Anh tên là In-u. 3 năm trước khi hai người và chú chó Bong-sun đang đi dạo ngoài công viên, In-u hứa với Yeoreum rằng khi hai đứa kết hôn sẽ cùng nuôi một chú chó. Yeoreum rất vui mừng và bắt In-u hứa vì cô rất yêu chó. Khi Yeoreum đang ngồi đợi In-u thì chú chó Bong-sun chạy đến. Bong-sun muốn Yeoreum mở chiếc cặp trên lưng nó. Bên trong có một chiếc nhẫn cầu hôn. Ngay sau đó In-u xuất hiện quỳ xuống cầu hôn Yeoreum. Những giọt nước mắt hạnh phúc của Yeoreum đã rơi xuống. Yeoreum đã mong chờ điều này từ lâu. Yeoreum đồng ý lời cầu hôn của In-u trong hạnh phúc. Nhưng niềm vui chưa được bao lâu thì In-u quyết định ra nước ngoài làm việc. In-u muốn Yeoreum đi theo anh, nhưng Yeoreum không đồng tình với việc In-u tự ý quyết định mọi việc. Ở đây cô còn có gia đình và sự nghiệp. Cô nói nếu anh không định ở lại Hàn Quốc thì bọn họ hãy chia tay. Dù rất đau lòng nhưng In-u vẫn quyết định chọn sự nghiệp. In-u lên xe rời đi bỏ Yeoreum ở lại trong nước mắt. Giờ đây người đứng trước mặt cô lại là In-u. In-u tới chúc mừng sinh nhật cô, nhưng Yeoreum đuổi anh về.
Ở đây không ai cho đón anh. Sau khi đưa bánh và hoa cho Yeoryum, In-woo lên xe rời đi. Lúc này Jae-hun cũng vừa đi mua bánh cho Yeoryum về. Hai người cùng tổ chức một bữa tiệc nhỏ trong vườn. Jae-hun chúc mừng sinh nhật Yeoryum bằng một điệu nhảy cực kỳ đáng yêu. Jae-hun chắc chắn là một fan hâm mộ của TikTok. Yeoryum cười không ngậm được mồm. Cô liên tục nói Jae-hun dừng lại đi, xấu hổ lắm. Đúng là chỉ có Jae-hun mới đem lại tiếng cười cho Yeoryum. Yeoryum đã trải qua một ngày sinh nhật thật ý nghĩa. Sau khi thổi nến hai người liền cụng ly. Jae-hun hỏi Yeoryum cảm giác khi gặp lại In-woo. Cô nói nếu có cơ hội gặp lại cô muốn làm cho In-woo phải xấu hổ. Nhưng thật đen đủi làm sao khi cả ekip của cô đã mất việc. Jae-hun cảm thấy In-woo thật sự không tôn trọng Yeoryum khi quyết định đi nước ngoài làm việc mà không hề thông báo cho Yeoryum. Anh còn nói nếu như cả hai đều không gặp được người thật sự tốt thì hai người họ nên yêu nhau. Sau đó anh lên nhà giúp Yeoryum lắp chiếc màn khung. Do hôm nay ăn quá nhiều đồ bổ cho sức khỏe nên khi nghe Yeoryum đọc hướng dẫn cắm que dương vào que âm và vặn, lòng Jae-hun có chút xốn sang. Hai người dựng chiếc màn khung lên mà gay cấn như đang chơi trò xếp hình vậy. Yeoryum nói đêm nay cô ngủ ngon là nhờ có Jae-hun. Đúng lúc này có một con muỗi bay ngang qua, cả hai cùng lao tới vồ con muỗi, nhưng cả hai đã vồ hụt, sau đó ngã đè lên nhau. Lúc này cả hai nhìn nhau đắm đuối, mắt chạm mắt, mũi chạm mũi, mông chạm mông. Sáng hôm sau, khi thức giấc Yeoryum lại nghĩ lại cảnh tượng hôm qua. Khi Yeoryum nhắm mắt lại đón chờ nụ hôn của Jae-hun, bỗng nhiên Jae-hun đứng dậy đi về. Điều này khiến Yeoryum bị một phen hụt hẫng, thật là xấu hổ quá đi. Cô tự trách mình tại sao lại nhắm mắt chứ. Lúc này Jae-hun cũng nghĩ lại cảnh tượng hôm qua. Anh định bước ra đọc thần chú lấy can đảm rồi quay lại chén. Ai ngờ vừa quay lại đã thấy Yeoryum ngồi dậy. Jae-hun đành phải chào cô rồi đi về để chữa cháy. Jae-hun cũng tự trách mình sao không chén luôn đi lại còn ngựa đọc thần chú. Vừa tới công ty, Yeoryum đã chạm mặt với Kang Chae-ji. Cô là người sáng tạo của chương trình Vương quốc tình yêu. Trong chương trình Vương quốc tình yêu phát sóng tuần trước có phát một phân cảnh đánh nhau giữa hai cô gái. Vì bản cuối được nộp vào phút cuối nên chưa được biên tập hậu kỳ đã phát sóng. Nào ngờ trong video đó lại có cảnh lộ hàng. Cô gái tham gia chương trình liên tục tới cầu xin Kang Chae-ji xóa bỏ đoạn video lộ hàng, nhưng Kang Chae-ji không đồng ý. Cô còn trách cô gái biết lúc đó có máy đang quay mà không chú ý hình ảnh. Giờ cô gái cũng đã nổi tiếng rồi thì về mà quảng cáo mấy cái thuốc giảm cân rẻ tiền đi. Cô gái đã bị mọi người thù ghét sau khi tập phim được phát sóng. Do quá bức xúc hôm nay cô gái đã quyết định quay lại trả thù Kang Chae-ji. Thật tình cờ lúc này Yeoryum lại đang đứng cạnh Kang Chae-ji. Lúc này cô gái bỗng ném lọ nước ngâm cá thối về phía hai người. Khi cả hai vẫn chưa biết phải làm gì thì cậu trợ lý của Yeoryum xuất hiện. Anh lao tới mở chiếc ô che chắn cho Yeoryum nhanh như một vị thần. Lọ nước thối bay vào ô rồi đập thẳng vào Kang Chae-ji. Cả người Kang Chae-ji bốc lên một mùi thối Kang Chae-ji hét lên con mất dạy rồi lập tức lao về phía cô gái. Sau đó hai cô gái vật lộn với nhau trên sàn. Cuối cùng cả hai bị bảo vệ lôi đi. Lúc này Yeoryum quay ra cảm ơn anh trợ lý và nói từ nay cô sẽ gọi anh là siêu nhân ô dù. Anh trợ lý nói sáng nay mẹ anh dặn anh mang ô đi vì bà nghĩ trời sẽ mưa. Thế mới thấy là ai ai cũng nên nghe lời mẹ. Ngay sau đó giám đốc đề nghị Yeoryum chuyển sang làm Vương quốc tình yêu mùa 2 cùng Kang Chae-ji. Giám đốc nói Kang Chae-ji là một người quái dị. Anh muốn Yeoryum sang đó làm để kìm Chae-ji lại. Yeoryum đồng ý với một điều kiện là phải cho cả ekip của cô sang cùng cô. Lúc này Jae-hun đang trên đường tới phòng khám. Anh cảm giác như có người theo dõi phía sau. Hóa ra người đó là Kang Chae-ji. Sau vụ việc trên cô đã lén lút tới phòng khám của Jae-hun để giám định y tế. Cô ấy nghi ngờ cô bị dị ứng phân và gãy mũi. Sau khi khám, Jae-hun băng mũi lại cho Kang Chae-ji. Jae-hun nói xương mũi của Chae-ji bị dạn chỉ cần đợi nó tự lành không cần phẫu thuật. Trước khi đi, Chae-ji ngỏ ý mời Jae-hun tham gia chương trình Vương quốc tình yêu mùa 2. Nhưng Jae-hun đã từ chối thẳng vì anh không muốn lên TV. Vừa đi làm về, Yeoryum liền nhận được điện thoại từ mẹ. Bà nói bố cô đang cấp cứu. Yeoryum gọi cho Jae-hun ngay lập tức nhưng anh không nhấc máy. Khi cô đang định chạy ra ngoài bắt xe thì gặp In-woo. Cô nói bố cô đang cấp cứu nên cô phải về Chuncheon ngay lập tức. Vừa nghe xong, In-woo liền lái xe đưa Yeoryum đi. Jae-hun làm xong việc ra nhìn thấy cuộc gọi nhỡ liền gọi lại cho Yeoryum, nhưng lúc này cô lại không bắt máy. Mãi không thấy Yeoryum về nhà, Jae-hun tự hỏi không biết có chuyện gì xảy ra không. Khi Yeoryum tới nơi cũng là lúc bố cô vừa làm phẫu thuật xong. Sau đó bố cô được chuyển về phòng hồi sức. Bố Yeoryum trách vợ đã gọi Yeoryum về vì mai cô còn phải đi làm. Nhưng dù sao ông ấy cũng rất vui khi nhìn thấy con gái. Trên đường, In-woo chở Yeoryum về nhà. In-woo nói sau khi cãi nhau anh đã quay trở lại nhưng không thấy cô đâu. Yeoryum nói hai người họ đều không có lỗi, chỉ là cả hai đều có lòng tự ái quá cao. Về tới nơi, In-woo lấy lý do cả ngày anh chưa ăn gì nên anh muốn vào nhà Yeoryum ăn cái gì đó. Lúc này ở trên cao, Jae-hun đã nhìn thấy tất cả. Khi Yeoryum đang nấu mì, In-woo nói anh vẫn chưa thể quên cô. Sau đó In-woo sát lại gần chuẩn bị hôn Yeoryum. Ở trên phòng, Jae-hun không tài nào ngủ được. Anh lẩm bẩm rằng cái cô Yeoryum này cũng thoáng thật. 1 giờ đêm còn dẫn trai về nhà. Sau đó anh ra phòng khách tập thể dục. Anh lấy đôi tạ tay của mình ra tập. Vừa tập anh vừa nói tay anh yếu quá rồi làm rơi tạ xuống đến nhà. Bên dưới khi hai người đang chuẩn bị hôn nhau thì tiếng tạ rơi xuống nền làm cả hai giật mình. Sau đó Jae-hun lại lấy máy hút bụi ra hút bụi sàn, rồi anh lại lấy nồi ra gõ.
Anh nói nồi phải méo một chút thì nấu cơm mới ngon. Không dừng lại ở đó, anh còn mở nhạc lên nhảy hip hop. Jaehoon mở nhạc thật to và cố ý dậm chân xuống sàn thật mạnh. Ở bên dưới, In-u thắc mắc trên tầng có tiếng động gì vậy. Earium nói Jaehoon ở tầng trên. In-u biết Jaehoon đang chơi đều anh nên gượng gạo nói có bạn cùng lớp ở trên cũng vui nhỉ. Sau đó In-u hẹn Earium đi ăn tối rồi lên xe rời đi. In-u vừa đi khuất, Earium liền lẩm bẩm thằng bạn đều. Sau đó cô chạy lên gõ cửa nhà Jaehoon. Earium cho rằng Jaehoon cố tình làm như vậy vì biết In-u đang ở đây. Jaehoon liền hỏi vì sao anh gọi mà Earium không nghe máy. Earium liền nói bố cô bị đau thắt ngực phải đặt stent mạch vành nên cô phải về quê gấp. Sáng hôm sau, Earium có buổi casting khách mời cho show Vương quốc tình yêu. Các thí sinh đều biểu diễn hết sở trường của mình để có thể tham gia chương trình. Trong số những khách mời tới casting có một cô mập dễ thương tên Park Ji-won. Cô là một tác giả truyện tranh nổi tiếng. Cô đăng ký tham gia chương trình vì muốn được hẹn hò. Cô mong muốn được làm nữ chính một lần trong đời. Sau khi phỏng vấn, Cheji tỏ rõ thái độ không ưng Park Ji-won. Cô nói nếu để Park Ji-won tham gia thì sẽ ảnh hưởng tới chương trình. Nhưng Earium lại không nghĩ như vậy. Cho rằng thay vì chọn những kẻ háo danh thì chương trình nên chọn những người khao khát được yêu như Ji-won. Earium yêu cầu cô không được chế giễu và gọi Park Ji-won là béo. Kang Cheji tôn trọng quyết định của Earium, nhưng nếu rating của Vương quốc tình yêu bị giảm thì Earium phải tự chịu trách nhiệm. Đang trên đường về, Earium bỗng nhận được tin nhắn của Jaehoon. Anh nhờ cô mua hộ 2 củ khoai tây. Vừa đưa khoai tây cho Jaehoon, cô vừa hỏi anh làm gì mà trần như nhộng vậy. Hóa ra chiều nay Jaehoon nằm tắm nắng trong sân rồi ngủ quên lúc nào không hay. Do trời quá nắng nên anh bị cháy nắng. Sau đó Jaehoon nhờ Earium đắp khoai lên lưng cho anh. Cuối cùng anh bảo cô hãy cầm chiếc phong bì trên bàn đưa cho mẹ cô để bà nộp viện phí. Vừa thấy có phong bì, Earium liền chăm sóc Jaehoon tận tình. Buổi tối, In-u mời Earium đi ăn tối. Ăn xong họ cùng nhau đi dạo trên con đường ngày xưa họ thường đi khi còn yêu nhau. Earium hỏi vì sao sau từng ấy năm In-u bỗng quay lại tìm cô. In-u nói lần này anh về để cầu hôn cô. Ăn tối xong, In-u đưa Earium về nhà. Khi Earium vừa bước vào nhà cũng là lúc Jaehoon đi chơi về. Earium bỗng hỏi Jaehoon rằng cô có nên lấy In-u không. Sau đó Earium đưa chiếc nhẫn cầu hôn cho Jaehoon xem. Jaehoon nói In-u mới quay lại nịnh cô có vài lần cô đã mủi lòng rồi. Sáng hôm sau, In-u đã gửi quà cầu hôn tới công ty Earium. Mọi người ai nấy đều trầm trồ. Bọn họ tò mò muốn biết bên trong là gì nên nhao nhao đòi Earium mở quà. In-u tặng Earium một đôi giày cao gót mẫu mới nhất. Ai cũng vui mừng thay Earium. Tuy trong lòng rất vui nhưng ngoài miệng Earium vẫn nói nhận những đồ kiểu này ở công ty thật là ngại quá. Buổi trưa, Hyejin tới phòng khám rủ Jaehoon đi ăn. Hyejin hỏi Jaehoon đã biết chuyện In-u cầu hôn Earium chưa. Cô không hiểu vì sao anh thích Earium như vậy mà không dám tỏ tình. Chả nhẽ anh chấp nhận để Earium kết hôn với người khác sao? Jaehoon chống chế rằng anh chưa bao giờ coi Earium là phụ nữ. Mặc dù Earium rất vui khi nhận được món quà của In-u, nhưng nó cũng đem lại cho Earium khá nhiều phiền phức. Vào thang máy thì Earium bị đuổi đi chuyến sau. Khi lên xe buýt thì bị mọi người trên xe soi mói. Đang đi trên đường, một thanh niên suýt đâm trúng cô khiến cô tuột tay làm bay chùm bóng. May thay Jaehoon xuất hiện đúng lúc. Anh nhảy lên giúp Earium bắt lấy chùm bóng. Khi biết đó là quà In-u tặng, Jaehoon liền trả lại Earium. Jaehoon cho rằng In-u bị hâm. Sáng sớm hôm sau, In-u đã tới tìm Jaehoon. Anh không muốn Jaehoon tiếp tục sống chung một nhà với Earium. In-u nói Jaehoon đừng lấy cớ để ở bên Earium. Nếu Jaehoon không có bản lĩnh giành lấy người con gái anh yêu thì biến đi. Lúc này Jaehoon cũng nhận được điện thoại của Ji Jeon. Cô nhắc anh nhớ tới bữa tiệc khai trương. Vừa tới nơi, Ji Jeon đã mời anh uống rượu. Ji Jeon không hiểu vì sao Jaehoon luôn trả lời tin nhắn của cô rất nhạt nhẽo. Lâu như vậy rồi mà anh vẫn không ưng cô sao? Jaehoon nói khi còn sống bố anh rất thích tranh của bố Ji Jeon nên anh không muốn họ có ác cảm với nhau. Ji Jeon là một cô gái rất tuyệt vời nhưng anh cảm thấy hai người không hợp nhau. Anh muốn kết thúc mối quan hệ mập mờ này. Sau đó Jaehoon liền tới đón Earium. Earium vô cùng ngạc nhiên khi nhìn thấy Jaehoon. Lúc này In-u cũng xuất hiện. In-u mang theo gấu bông tặng Earium và mời cô đi ăn tối. Earium bảo Jaehoon về trước. Về đến nhà cô sẽ nhắn tin cho anh. Jaehoon cay đắng nhìn Earium sánh vai bên In-u. Khi đưa Earium về, In-u liền kể lại chuyện sáng nay anh đã tới gặp Jaehoon. Anh không tin giữa nam với nữ lại tồn tại tình bạn đơn thuần. Sau đó Earium lên xin lỗi thay cho In-u. Cô nghĩ In-u chỉ cảm thấy khó chịu khi cô ở gần một người con trai khác chứ không có ác ý gì. Jaehoon nói cô quá dễ dãi. Chẳng nhẽ cô đã quên In-u đã bỏ lại cô trên cao tốc như thế nào. Thân là đàn ông mà nỡ bỏ lại bạn gái bên đường thì thằng đó cũng không phải loại người tử tế gì cho cam. Earium tức giận cho rằng cô muốn thoải mái trong tình yêu. Cuộc sống bươn trải đã khó khăn lắm rồi. Cô không muốn vì chuyện yêu đương mà tạo áp lực cho bản thân. Nói rồi cô tức giận bỏ đi. Sáng hôm sau bố mẹ Earium lên thăm cô. Nhìn thấy chiếc nhẫn cầu hôn bố mẹ cô hết sức vui mừng. Earium không muốn nhìn thấy bố mẹ buồn nên đã đồng ý với lời cầu hôn của In-u. Sau đó hai người cùng nhau đi đặt tiệc cưới. Nhưng bên tổ chức báo tháng này nhà hàng của họ đã kín lịch. Cô tiếp tân nói nhà hàng của họ chỉ còn một ngày trống vào tháng sau. Phía nhà hàng sẽ có ưu đãi đặc biệt cho hai người. Tháng sau Earium phải đi quay chương trình Vương quốc tình yêu nên không có thời gian. Còn In-u không muốn đánh mất cơ hội này.
Vì vậy hai người họ quyết định tổ chức luôn trong tháng này. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh. Eorium về nhà thu xếp đồ đạc, sau đó nói lời từ biệt với Jae-hun. Từ khi Eorium rời đi, Jae-hun suốt ngày bê tha rượu chè. Giờ đây anh sống không có mục đích, không có động lực. Anh ngơ ngác như người mất hồn. Khi đang lang thang bước đi trên đường, Jae-hun bỗng nhận được tin nhắn của Hyejin. Hyejin gửi cho anh xem ảnh cưới của Eorium. Trong phút chốc Jae-hun đã lấy lại tinh thần. Anh chạy một mạch tới nhà Hyejin. Anh chạy băng qua các con đường mà không để ý tới người xung quanh. Lúc này trong đầu Jae-hun chỉ toàn là hình bóng của Eorium. Nếu được lựa chọn lại, Jae-hun sẽ không để mọi chuyện giống như hiện tại. Anh sẽ hành động theo con tim mách bảo. Giờ phút này anh muốn nói ra hết tình cảm bao lâu nay anh dành cho Eorium. Nhưng khi Jae-hun vừa tới nơi, anh liền nhìn thấy In-woo cũng có mặt ở đây. Jae-hun thất vọng quay người đi. Những ngày sau lúc nào anh cũng chờ Eorium quay trở về để nói ra hết tình cảm của mình. Nhưng anh có chờ như thế nào, Eorium cũng không quay về. Cuối cùng ngày cưới của Eorium cũng tới. Nhưng khi Jae-hun tới hậu trường hôn lễ thì lại không thấy ai. Khi anh đang hỏi lễ tân thì anh bỗng nhìn thấy Eorium vội vàng đi vào. Đứng trước lễ đường, Eorium rưng rưng nước mắt. Cô thông báo hủy hôn trước mặt toàn bộ quan khách. Sau đó Eorium bước đi trước sự ngỡ ngàng của mọi người. Mọi người xôn xao bàn tán về quyết định của Eorium. Khi Jae-hun tiến vào quầy lễ tân viết thiệp chúc mừng thì anh bỗng gặp Chae-ji cũng ở đó. Chae-ji rất bất ngờ khi gặp Jae-hun ở đây. Đúng là trái đất tròn. Chae-ji nói cô và Eorium là đồng nghiệp. Eorium hiện đang là cấp dưới của cô. Hơn nữa cả hai đang cùng nhau sản xuất show Vương quốc tình yêu mùa 2. Sau đó Chae-ji lẩm bẩm đang bận chết đi được còn cưới với Trà Xin. Sau đó cô quay người bỏ đi. Lúc này nhóm bạn của Jae-hun cũng đã tới. Mọi người đều đang rất lo lắng vì không tìm thấy cô dâu chú rể. Lúc này Icheon bước vào phòng chụp ảnh muốn nói chuyện với Eorium. Cô ấy đưa cho Eorium một tờ giấy siêu âm và nói cô đang mang thai con của In-woo. Mặc dù bọn họ chỉ là tình một đêm, giữa hai người không có tình yêu, nhưng Icheon cảm thấy cô cần phải nói cho Eorium biết chuyện này để Eorium có thể quyết định lại. 2 ngày trước Icheon cũng đã tới văn phòng của In-woo nói cho anh biết chuyện này, nhưng In-woo đã giấu nhẹm đi mọi chuyện để lễ cưới được diễn ra suôn sẻ. Không còn cách nào khác, Icheon đành tìm đến Eorium để nói cho cô biết sự thật. Eorium liền gọi In-woo lên sân thượng chất vấn anh ta về chuyện này, nhưng In-woo nói anh không ngờ chuyện này có thể xảy ra. Đó chỉ là tình một đêm, anh không biết phải nói với Eorium như thế nào. Anh định sau lễ cưới sẽ nói cho cô biết toàn bộ sự thật chứ không giấu giếm cô. Eorium nói rằng đáng nhẽ ra anh không nên để chuyện này xảy ra. Cô cảm thấy lễ cưới này không nên tiếp tục. In-woo khuyên cô hãy bình tĩnh vì chỉ còn 10 phút nữa lễ cưới sẽ tiến hành. Nhưng Eorium không muốn chỉ vì xấu hổ với bạn bè và bố mẹ mà phải sống cả đời với một con người hai mặt như vậy. Ngay sau đó Eorium liền tiến lên lễ đài rưng rưng nước mắt thông báo chuyện hôn lễ sẽ không được diễn ra. Sau đó Eorium buồn bã rời khỏi lễ đài. Jae-hun ngay lập tức đi theo sau Eorium. Sau đó anh đưa Eorium tới một vùng quê yên bình. Anh muốn cô được khuây khỏa sau biến cố này. Đang ngồi nói chuyện thì bà cô gọi hai người họ vào ăn tối. Bà cô đó chính là bệnh nhân của Jae-hun. Bà tâm sự với Eorium. Chồng cô mất khi đứa con thứ hai của cô vừa mới chào đời. Vất vả bao năm cuối cùng các con cũng đã yên bề ra thất. Tới khi thư thả một chút thì cô lại phát hiện cô bị phình mạch não. Một hôm đang đi trên đường cô cảm thấy đau đầu khủng khiếp, sau đó ngã quỵ xuống đất. Hôm đó may mà Jae-hun đã cứu mạng cô. Cô đã mời Jae-hun tới đây chơi mấy lần nhưng anh không tới. Rồi một đêm anh tới xin cô cho anh ở nhờ một thời gian và tự nhốt mình trong phòng suốt một khoảng thời gian dài. Lúc này Eorium mới hiểu ra, sau sự cố tại bệnh viện Jae-hun đã rơi vào tuyệt vọng cùng cực và biến mất không để lại dấu vết gì. Hóa ra anh đã tới đây để được thanh thản. Bà cô hỏi Eorium sao có người đàn ông tốt như vậy ở bên cạnh mà cô lại đi lấy người khác. Eorium cũng chỉ biết cười ngượng ngùng. Sáng hôm sau hai người quyết định quay trở về thành phố. Lúc này Eorium bỗng nhận được điện thoại của trợ lý. Anh thông báo cho cô biết tin chiều nay chương trình bắt đầu quay nhưng tay bác sĩ thẩm mỹ đã bị bắt do sử dụng chất cấm. Chae-ji bắt Eorium mời bằng được Jae-hun tham gia chương trình. Lúc này chỉ có Jae-hun mới cứu được chương trình của họ. Ngay sau đó Eorium liền tới tìm Jae-hun. Thấy mặt Jae-hun bị thương, Eorium liền hỏi thăm anh. Hóa ra khi nãy vừa về tới cổng, Jae-hun đã thấy In-woo đang đứng ở đó. Không nghĩ nhiều, Jae-hun liền xông vào đánh In-woo. In-woo cũng đâu phải dạng vừa, anh phản đòn ngay lập tức. Jae-hun cảnh cáo hắn đừng bao giờ xuất hiện trước mặt Eorium nữa. Eorium nói cô muốn anh cùng cô đi tới chỗ này. Jae-hun đồng ý ngay lập tức. Eorium rất ngạc nhiên vì cô còn chưa nói cô muốn đi đâu. Nhưng chỉ cần Eorium cần anh thì anh có thể đi bất cứ nơi nào. Eorium nói do thời gian quá gấp nên cô không kịp tìm khách mời thay thế. Hơn nữa Chae-ji là cấp trên nên Eorium không có quyền quyết định. Giờ quay chương trình đã tới, mọi công tác chuẩn bị cũng đã xong. Người đầu tiên xuất hiện là John Giang. Anh vốn là đầu bếp nổi tiếng, hơn nữa anh cũng đã đi quay rất nhiều show thực tế nên phong thái của anh cực kỳ tự tin. Người thứ hai cũng xuất hiện ngay sau đó. Do bất cẩn anh đã bị ngã lộn nhào. Tuy nhiên Chae-ji đã yêu cầu cắt bỏ cảnh đó. Các khách mời khác cũng lần lượt xuất hiện. Tiếp đến là cô mập dễ thương Park Ji-won. John Giang không hiểu tổ sản xuất nghĩ gì mà lại mời cô tham gia chương trình. Nhưng khách mời thứ hai lại rất nhiệt tình giúp đỡ Ji-won. Người tiếp theo xuất hiện là Jae-hun, một vị bác sĩ cao to đẹp trai. Anh bước vào với một phong thái cực kỳ tự tin. Cả trường quay đều bất ngờ trước sự xuất hiện của Jae-hun.
Người cuối cùng xuất hiện trong chương trình là Ji Jeon. Ji Jeon và Jae-hun đều rất bất ngờ khi thấy đối phương có mặt ở đây. Cả hai nhìn nhau ngơ ngác, màn xuất hiện và chào hỏi kết thúc. Bây giờ mỗi một vị khách mời sẽ về phòng riêng và nghỉ giải lao trong vòng 30 phút. Eorium tiết lộ với Jae-hun rằng tất cả các phòng đều lắp camera nên anh phải cẩn thận về lời nói. Jae-hun phải chọn một bộ váy ở showroom rồi gửi cho cô gái anh thích. Còn khách mời nữ sẽ gửi một bộ com lê cho khách mời nam. Người nào không được chọn thì sẽ phải mặc đồ lót tham gia buổi tiệc tại bể bơi. Thời gian nghỉ giải lao đã hết. MC thông báo mời mọi người lần lượt đi ra. Các khách mời nam trong bộ vest vô cùng lịch lãm. Tuy nhiên ai không được gửi đồ sẽ phải mặc đồ lót tham gia buổi tiệc. Các khách mời nữ cũng xuất hiện với những bộ váy vô cùng xinh đẹp. Khi Ji Jeon bước ra ai cũng trợn tròn mắt bởi vẻ đẹp thuần khiết của cô. Bỗng Ji Jeon trượt chân ngã nhào xuống bể bơi. Cả trường quay đều bối rối. Quá bất ngờ nên mọi người không biết xử lý như thế nào. Các tay săn ảnh nhanh chóng vây lấy Ji Jeon. Jae-hun không nghĩ nhiều, anh lập tức cởi áo nhảy xuống bể bơi đi về phía Ji Jeon. Jae-hun khoác áo cho Ji Jeon và dìu cô vào bờ trước sự kinh ngạc của tất cả mọi người trong trường quay. Khi Jae-hun dìu Ji Jeon lên bờ cả trường quay đều vỗ tay nồng nhiệt. Mọi tâm điểm đều dồn về phía Jae-hun và Ji Jeon. Mọi người đều nhìn hai người bằng ánh mắt ngưỡng mộ. Họ dành cho Jae-hun những lời khen có cánh. Lúc này Chae-ji mỉm cười đắc ý nói cô diễn viên này rất biết nghe lời. Cách đây 30 phút Chae-ji đã bí mật tới gặp Ji Jeon. Chae-ji hỏi Ji Jeon có dự định thế nào khi cô không được chọn ngay từ vòng đầu tiên. Ji Jeon nói cô không thể mặc mỗi đồ lót lên sóng truyền hình nên cô sẽ ở trong phòng. Nhưng người xinh đẹp như cô mà chọn cách ở trong phòng thì rất bôi bác cho chương trình. Hóa ra việc Ji Jeon ngã xuống nước nhằm thu hút sự chú ý của Jae-hun là một trong những kế hoạch của Chae-ji. Chae-ji muốn Ji Jeon trở thành nhân vật chính của chương trình, hoặc làm công chúa lọ lem hoặc không là gì cả. Mọi việc diễn ra đúng theo kế hoạch của Chae-ji. Tối đến Jae-hun và Eorium cùng nhau ra ngoài ngắm cảnh. Jae-hun nói anh tình nguyện tới đây là vì Eorium. Đáng lẽ ra lúc cô nói cô muốn kết hôn với In-woo anh nên ngăn cản cô. Đáng lẽ ra lúc đó anh nên bày tỏ tình cảm của anh dành cho cô. Nhưng cô chưa cần trả lời luôn vì anh biết cô cần thời gian suy nghĩ. Eorium nói thời gian này đã xảy ra quá nhiều việc cô không muốn phải nghĩ ngợi nhiều thêm. Sáng hôm sau bố mẹ Eorium tới thăm cô. Mẹ cô đưa cho cô túi tiền mừng cưới. Bố cô nói nếu ông gặp được In-woo ông sẽ đập anh ta một trận vì dám làm tổn thương con gái ông. Còn mẹ cô muốn móc mắt In-woo ra và khâu cái mồm điêu toa của anh lại. Đúng là gia đình bạo lực mà. Mẹ Eorium xin lỗi cô vì chưa tìm hiểu kỹ về con người của In-woo đã thúc giục con gái kết hôn. Sau đó hai mẹ con ôm nhau khóc nức nở. Lúc sau Eorium tới trả lại tiền mừng cho trợ lý. Trợ lý của Eorium cũng rất cảm thông và nể phục cô. Anh ngỏ ý muốn giúp Eorium trả lại tiền mừng cho tất cả mọi người. Lúc này Ji Jeon tới mời Jae-hun đi uống nước. Cô có chuyện riêng muốn nói với anh. Ji Jeon hỏi vì Jae-hun nói anh chưa muốn yêu mà lại đăng ký tham gia chương trình. Đến nước này Jae-hun đành nói cho Ji Jeon biết sự thật. Anh tham gia chương trình này là vì Eorium. Người anh muốn tìm hiểu là nhà sản xuất của chương trình. Ji Jeon nói cô đã hiểu tình thế của anh. Cô cũng không còn kỳ vọng gì nữa. Nhưng dù anh cũng phải chọn bừa một người trong chương trình. Cô hy vọng dù có là chọn bừa thì Jae-hun cũng sẽ chọn cô. Cô không muốn mặc đồ lót lên hình. Cô không muốn mất mặt với cả thiên hạ khi chẳng được ai chọn. Lúc này đoàn làm phim cũng đã hoàn thành công tác chuẩn bị. Các khách mời đồng loạt nhận được tin nhắn hẹn có mặt đầy đủ vì tối nay sẽ có phần thi chào hỏi. Phần thi chào hỏi đầu tiên là của John Giang. Anh giới thiệu anh là đầu bếp ở trong Nam Dong và Han Nam Dong. Anh cố ý nhấn mạnh anh có 2 nhà hàng thượng hạng và cười đắc chí. John Giang nói tiêu chuẩn chọn bạn gái của anh là phải ăn ý. Câu trả lời này khiến Eorium nghĩ tới cảnh anh từ chối cô. Khi tới phần thi của Jae-hun, Eorium liền mở một nụ cười tươi. Jae-hun giới thiệu anh hiện là một bác sĩ ở thẩm mỹ viện. Ji Jeon đặt câu hỏi anh thích mẫu bạn gái như thế nào. Jae-hun nhìn sang Eorium nói mẫu bạn gái anh thích là một cô gái mê chân gà cay. Lúc này tất cả các khách mời nữ đều tự nhận bản thân rất thích chân gà cay. Phần thi tiếp theo là của Trang Taemin. Cô giới thiệu cô là MC của chương trình dự báo thời tiết. Trang Taemin nói mẫu bạn trai cô thích là cao to đẹp trai. Câu trả lời của Taemin khiến John Giang nghĩ Taemin đang ám chỉ anh nên anh tủm tỉm cười. Tới phần thi của cô béo dễ thương Park Ji-won. Cô giới thiệu cô là tác giả truyện tranh trực tuyến. Cô mới viết xong bộ Em đã từng yêu anh. Bộ truyện đó vừa tung ra thị trường đã cháy hàng. Đa số mọi người ở đây đều đã từng đọc qua chuyện cô viết. Hơn nữa bộ truyện cô mới ra mắt đã được chuyển thể thành phim. Cả trường quay ồ ạt chúc mừng tài năng của cô. Cuối cùng là phần thi của Ji Jeon. Cô giới thiệu cô là giáo viên dạy môn hội họa phương Tây của trường đại học Hàn Quốc. Cô nói cô tham gia chương trình vì một người đã từng từ chối cô. Ji Jeon nói tới đây Jae-hun liền giật mình. Ji Jeon nói cô muốn thông qua chương trình này để tiếp tục theo đuổi anh ấy dù đã bị khước từ. Cô cũng nói người đó là Park Jae-hun. Cả trường quay rất bất ngờ trước màn giới thiệu của Ji Jeon, nhưng Eorium lại có chút không vui. Còn Chae-ji thì thấy diễn biến của chương trình càng ngày càng thú vị. Khi Eorium đang xem lại các phân cảnh giới thiệu của khách mời thì In-woo tới gặp cô. In-woo mong cô cho anh một cơ hội để sửa chữa lỗi lầm. Eorium nói nếu In-woo sớm nói cho cô biết chuyện anh có con riêng thì cô có thể cân nhắc, vì dù sao cả hai cũng đều không còn trẻ. Nhưng anh đã không thành thật với cô. Thời gian sẽ chữa lành tất cả. Tình đâu chỉ là tình để nhớ mà thôi. Rồi bọn họ cũng sẽ trở thành người cũ của quá khứ. Eorium cảm thấy bọn họ nên kết thúc tại đây. Nói xong Eorium quay người rời đi.
Cô ngồi một mình bật khóc nức nở, dù sao đó cũng là tình đầu của cô. Đáng nhẽ ra cô đã có một đám cưới bình thường như bao người khác. Vừa vào văn phòng, Cheji liền hỏi cô hồi sản xuất sâu cao thủ mì cô từng cưa John Giang à? Eorium giật mình không hiểu tại sao Kang Cheji lại biết việc đó. Hóa ra lúc nãy John Giang đã tới gặp Tae Min để nói chuyện. John Giang hỏi dò từ khi tham gia chương trình Tae Min có cảm tình với những ai. Tae Min thật thà nói cô thích John Giang và Jaehoon. Nghe tới tên Jaehoon, John Giang liền giở tính xấu của anh ra. John Giang nói Jaehoon cũng không hề tốt như Tae Min nghĩ, xung quanh Jaehoon có rất nhiều gái. Sau đó John Giang kể hồi anh tham gia chương trình cao thủ mì anh đã qua lại với Eorium. Lúc đó Jaehoon đã tới địa điểm quay nói anh thích Eorium. John Giang thao thao bất tuyệt mà không hề biết rằng mọi câu nói của anh đã được máy thu âm ghi lại và gửi về văn phòng của chương trình. Eorium cũng bất lực khi cầm trên tay văn bản ghi âm của John Giang. Eorium giải thích đó chỉ là tình cảm nhất thời. Sau đó John Giang đã bị Jaehoon dạy cho một bài học vì quá đều cáng. Sáng hôm sau tất cả các khách mời đều được chở đến địa điểm quay. Trên xe mọi người được hướng dẫn qua thể lệ cuộc thi. Khách mời nam có quyền quyết định cởi hoặc mặc áo khi tham gia trò chơi. Các cô gái sẽ ngồi dưới những xô nước treo lơ lửng. Những ai được chọn để hẹn hò sẽ không bị đổ nước. Các cô gái ai cũng bất ngờ vì hôm nay bản thân họ đã trang điểm rất kỹ. Các chàng trai tranh thủ khởi động để chuẩn bị tham gia trò chơi. Sau khi nhắc lại thể lệ của trò chơi, Eorium mời tất cả khách mời nam vào trong vòng tròn thi đấu. Phần chơi này có tên là cướp vị trí. Ai trụ lại tới cuối cùng sẽ thắng cuộc và có thể lựa chọn cô gái mình muốn hẹn hò. Các chàng trai lực lưỡng nhìn nhau bằng ánh mắt dò xét. Sau tiếng còi trận đấu chính thức bắt đầu, Jaehoon nhắc mọi người nhớ cẩn thận kẻo bị thương. Lee Hun Hee lao vào Kim In U nhanh như chớp, hai bên giằng co quyết liệt. Đột nhiên Hwang Jang-gun hét lên một tiếng khiến các khách mời nữ phấn khích rồi lao vào xô ngã hai người kia. Sau đó Hwang Jang-gun và Lee Hun Hee xô đẩy nhau quyết liệt. John Giang cũng lao vào kết hợp với Hwang Jang-gun nhấc bổng Lee Hun Hee ném anh ta ra ngoài. Đúng là không công bằng chút nào. Lúc này Kim In U cũng lao về phía Jaehoon. Jaehoon nhẹ nhàng lách sang một bên, sau đó nhấc bổng Kim In U lên cao và ném anh ta ra khỏi phòng đấu. Lúc này chỉ còn lại 3 người. John Giang sử dụng kỹ năng chơi bẩn nháy mắt với Hwang Jang-gun. Sau đó cả hai lao về phía Jaehoon. Nhưng Jaehoon với cơ bắp cuồn cuộn không dễ dàng bị đánh ngã. Khi Hwang Jang-gun đang định kéo chân, Jaehoon liền bị anh đẩy ra bên ngoài. Lúc này trên sân đấu chỉ còn lại John Giang và Jaehoon. John Giang lao về phía Jaehoon như hổ vồ mồi. Jaehoon cũng nhanh chóng tiếp chiêu. Cả hai cân tài cân sức, bất phân thắng bại. John Giang vốn định ra đòn quyết định, anh nhanh chóng lao về phía Jaehoon. Nhưng Jaehoon tránh sang một bên và tiện tay hất John Giang ra ngoài. Eorium tuyên bố Jaehoon thắng cuộc. Anh có quyền chọn cô gái anh muốn hẹn hò. Jaehoon đi về hướng các cô gái. Đúng là một quyết định khó khăn. Lúc này Jaehoon nhớ tới những lời Ji Jeon đã từng nói với anh. Cuối cùng Jaehoon tuyên bố anh muốn hẹn hò với Han Ji Jeon. Nét mặt của Eorium có một chút gượng buồn. Lúc này những xô nước lập tức đổ xuống người các cô gái. Cheji đi tới nói với Eorium, khi nào quay cảnh hẹn hò thì cô nhớ quay kỹ cảnh hơn. Cả Eorium và Jaehoon đều ngạc nhiên vì họ chưa nghĩ tới tình huống này. Phần thi lần này tới lượt khách mời nữ chơi trò đấu gà, còn khách mời nam sẽ phải ngồi dưới những xô nước và họ cũng phải hứng chịu thảm họa nếu không được chọn. Tiếng còi khai cuộc bắt đầu. Các chàng trai bình luận sôi nổi về trận đấu. Ai cũng muốn cô gái mình quan tâm giành chiến thắng. Somi là người tấn công đầu tiên. Cô dũng mãnh lao vào đối thủ. Cô tấn công liên tục và nhanh chóng giành chiến thắng. Người tiếp theo Somi chọn là Ji Jeon. Vừa chạm nhẹ Ji Jeon đã ngã lộn cổ. Somi đúng là con sư tử cái săn mồi của vương quốc tình yêu. Ai cũng bất ngờ vì một cô gái thùy mị như Somi lại có sức mạnh phi thường như vậy. Lúc này tay mình cũng đã nhắm vào Ji-won, nhưng khi cô lao vào húc Ji-won thì như đâm vào cục đá, đúng là lấy trứng trọi đá. Việc này khiến mọi người cười không ngậm được mồm. Somi cũng bất ngờ lao vào tấn công Ji-won, nhưng kết cục của cô còn thảm hại hơn Tay Min. Cuối cùng chỉ còn lại hai người là Ji-won và Tay Min. Tay Min lao vào tấn công Ji-won nhưng cả hai đều không giữ được thăng bằng nên đã ngã chồng lên nhau. Lúc này John Giang lao vào đẩy Ji-won ra rồi dìu Tay Min đứng dậy khiến mọi người ngơ ngác. In-u cũng đi về phía Ji-won đỡ cô dậy. Hành động này của In-u đã khiến Ji-won rung động. Ai ngờ lúc này quần của Ji-won rách một lỗ khiến cô chỉ muốn độ thổ. Ngay lập tức In-u lấy áo cho Ji-won che lại. Do Ji-won nằm trên nên ban tổ chức quyết định cho Ji-won thắng cuộc và có quyền lựa chọn người để hẹn hò. Dường như mọi người đã biết được quyết định của Ji-won nên cũng không bất ngờ lắm. Người Ji-won chọn là In-u. Vậy là In-u đã đạt được mục đích của mình. Anh muốn hẹn hò với Ji-won để quảng cáo cho phần mềm hẹn hò của anh. Đương nhiên sau khi Ji-won chọn được đối tượng cô muốn hẹn hò, các nam thần của chúng ta lại bị dội nước ướt sũng, nhưng các anh chàng vẫn vui vẻ vì mình không phải người được chọn. Trong giờ nghỉ giải lao, anh bạn thân chủ quán ăn đã tới thăm Jaehoon. Anh ta thắc mắc vì sao Jaehoon đồng ý tham gia chương trình. Jaehoon giải thích anh tham gia chương trình là vì Eorium. Jaehoon cũng kể cho anh bạn thân quá trình anh tỏ tình Eorium và đã bị từ chối. Anh bạn thân bày cho Jaehoon một kế. Anh khuyên Jaehoon phải gây sức ép nhẹ nhẹ, quan tâm kinh tế để Eorium không phát hiện ra. Tới khi phát hiện ra thì lúc này trong tim Eorium không thể quên hình bóng của cậu. Tâm lý con người là như vậy, lúc yếu lòng là lúc dễ dao động nhất. Jaehoon rất thích kế hoạch này của anh bạn thân. Ngay sau đó Jaehoon liền đứng dậy đi tìm Eorium. Vừa đi anh vừa lẩm bẩm, mình làm được, mình sẽ làm được.
Nhưng khi Jae-hun vừa tìm thấy Eorium thì trợ lý của cô lại nhanh chân hơn. Sau đó hai người chui vào trong lều nói chuyện. Trợ lý cho Eorium xem lại cảnh Chae-ji tới gặp Ji-jeon. Anh trợ lý cho rằng Chae-ji đã dàn xếp mọi chuyện. Lúc này Jae-hun ở ngoài nóng lòng không hiểu hai người vào trong làm gì mà rung cả lều. Đầu Jae-hun hiện ra cảnh anh trợ lý tỏ tình với Eorium sau đó hôn cô. Jae-hun tự an ủi mình chắc là không có chuyện đó đâu. Đột nhiên hai người đi ra khiến Jae-hun giật mình. Eorium kéo áo lên làm Jae-hun ngạc nhiên lầm bầm tụt cả áo cơ à. Lúc sau Eorium ra ngồi với ekip, Jae-hun liền chạy đi tìm tấm xốp để lót cho Eorium ngồi. Anh còn cẩn thận lau sạch sẽ để Eorium không bị bẩn. Ai ngờ anh trợ lý lại nhanh chân hơn một bước. Khi ở ngoài bể bơi, Jae-hun thấy Eorium chỉ đạo công việc và bị ho. Anh đang định lấy chai nước cho Eorium thì lại bị anh trợ lý hớt tay trên. Bực mình anh cầm chai nước tu hết sạch. Một lần nữa là khi ở ban công, khi Jae-hun đang xin bạn biên kịch mấy sợi dây buộc tóc cho Eorium thì anh trợ lý lại mang tới trước. Lúc đó ngại quá nên Jae-hun đành nói dối cô biên kịch là anh xin dây buộc tóc về dùng do đầu anh bị mọc mụn. Ngay sau đó Jae-hun tìm tới anh trợ lý. Jae-hun hỏi anh trợ lý có bạn gái chưa và thích mẫu người thế nào. Anh còn hỏi anh trợ lý có thích lái máy bay bà già không. Ai ngờ anh trợ lý lại nói hầu hết các bạn gái cũ của anh đều hơn tuổi anh. Điều này càng khiến Jae-hun khẳng định suy nghĩ của bản thân không hề sai. Jae-hun liền nói anh muốn làm mối em gái cho anh trợ lý. Tính cô ấy rất dễ thương và hơn anh trợ lý 2 tuổi. Anh trợ lý ngay lập tức đồng ý. Tối hôm đó mọi người cùng nhau tổ chức tiệc liên hoan. Do tử lượng kém và bị ép uống khá nhiều nên lúc này Ji-won đã ngà ngà say. Thấy cô đang ngồi ghế In-u liền tới để bắt chuyện. Do khá say nên Ji-won đã ngủ gật. Khi In-u đang định dìu cô về phòng thì Ji-won giật mình tỉnh dậy đẩy In-u ra. Chắc hẳn Ji-won có nỗi sợ nào đó trong quá khứ mà chúng ta chưa biết. Sáng hôm sau, buổi hẹn hò đầu tiên giữa Kim In-u và Park Ji-won sẽ diễn ra trên một chiếc du thuyền. Khung cảnh rất đẹp và sang trọng. Tuy nhiên Ji-won có vẻ không được vui. In-u gặng hỏi thì cô tâm sự. Hồi trung học mỗi lần gia đình tụ tập là cô lại bị anh họ của cô sờ soạng. Lúc đó cô xấu hổ đến nỗi chỉ muốn chết. Sau đó cô tự nhốt mình trong phòng suốt ngày. Cô còn chẳng thể yêu nổi chính mình. Tâm sự từ sâu đáy lòng của Ji-won đã bị máy ghi hình ghi lại. Chae-ji muốn cảnh đó được phát sóng. Cô chắc chắn thông tin Ji-won từng bị quấy rối tình dục sẽ hot hơn cảnh Jae-hun hôn Ji-jeon. Eorium ngay lập tức phản đối. Cô cho rằng đó là thông tin cá nhân và cần được sự đồng ý của Ji-won. Ngay lúc này Ji-won cũng đến tìm anh trợ lý xin chương trình đừng phát sóng đoạn đó. Nhưng Kang Chae-ji nhất quyết muốn thông tin đó được phát sóng. Cô ta nói bọn họ không hề giấu camera và cũng không hề ép Ji-won nói ra thông tin đó. Ji-won là người lớn đã biết kiểm soát ngôn từ trước máy quay. Đó là thỏa thuận ngầm và phân đoạn đó có thể cho lên sóng. Eorium phản đối kịch liệt. Cô cho rằng làm như thế là vi phạm đạo đức truyền hình. Hơn nữa đó là vết thương trong lòng của Ji-won và gia đình. Bọn họ không thể lường trước hậu quả sẽ xảy ra khi đoạn phim đó được phát sóng. Thay vào đó, Eorium đồng ý sẽ quay cảnh Jae-hun hôn Ji-jeon để gây sốt cho chương trình. Sau đó Eorium tới gặp Ji-jeon. Eorium liền hỏi có phải cảnh Ji-jeon ngã xuống bể bơi là cố ý đúng không? Ji-jeon không hề phủ nhận. Cô làm như vậy vì muốn hẹn hò với Jae-hun. Cô đã thích Jae-hun kể từ hôm hai người xem mắt. Đó là lần đầu tiên cô thích một người ở độ tuổi này. Cô nghĩ định mệnh đã đưa bọn họ gặp lại nhau ở chương trình này. Eorium nói ra ý định quay cảnh hôn giữa Ji-jeon và Jae-hun để tạo sức hút cho chương trình. Ji-jeon ngay lập tức đồng ý. Tối hôm đó buổi hẹn hò giữa Jae-hun và Ji-jeon được tổ chức, nhưng Jae-hun đợi mãi không thấy Ji-jeon tới. Lúc này Eorium đi vào muốn nói chuyện riêng với Jae-hun. Eorium muốn Jae-hun quay cảnh thân mật với Ji-jeon. Jae-hun thắc mắc cô không khó chịu khi anh hôn người khác sao? Đúng lúc này ekip chương trình bật đèn lên để chuẩn bị quay. Jae-hun nói rõ ràng cô biết anh thích cô mà tại sao cô lại bắt anh làm như vậy. Jae-hun nói nếu đơn giản như vậy thì sao cô không thử với anh đi. Jae-hun liền vòng tay qua eo kéo Eorium lại gần và đặt lên môi cô một nụ hôn nồng cháy. Cảnh tượng này đã vô tình bị đoàn làm phim quay lại. Do quá bất ngờ nên Eorium đã đẩy Jae-hun ra rồi quay người rời đi. Cô cũng không ngờ mọi chuyện lại diễn ra như thế này. Sau đó cô quay trở về văn phòng. Lúc này cô bắt gặp Sang-u cũng đang ở văn phòng. Sang-u thú nhận anh đã xóa cảnh quay lại lời tâm sự của Ji-won về quá khứ tồi tệ của cô. Điều này khiến Chae-ji vô cùng tức giận. Cô ta vốn định dùng cảnh quay đó để tạo điểm nhấn cho chương trình. Chae-ji giận tới nỗi không thể kiểm soát được hành động của mình. Cô liên tục ném đồ vào người Sang-u. Eorium đã phải giữ cô ta lại để anh trợ lý có cơ hội chạy thoát. Eorium vừa ra ngoài đã bắt gặp Ji-jeon đang đợi sẵn. Ji-jeon nói cô đã vô tình nhìn thấy tất cả mọi chuyện. Cô biết Eorium cũng có tình cảm với Jae-hun. Ji-jeon nói cô sẽ rời khỏi chương trình nếu như Eorium không làm rõ mối quan hệ này. Eorium khẳng định với Ji-jeon rằng cô và Jae-hun chỉ là bạn. Ngay sau đó Eorium hẹn Jae-hun ra địa điểm cũ nói chuyện. Eorium nói cô biết Jae-hun luôn rất tốt với cô, ở bên anh lúc nào cô cũng rất vui. Nhưng sau chuyện hôm qua cô nhận ra bọn họ chỉ có thể làm bạn. Jae-hun nói nếu cô làm thế này chỉ vì chương trình thì anh sẽ đợi tới lúc chương trình kết thúc. Nhưng Eorium muốn dứt khoát. Cô nói khi bọn họ hôn nhau cô không hề có cảm xúc. Cô cảm thấy hai người không hợp nhau và mọi chuyện nên dừng lại tại đây. Jae-hun đành gượng gạo đồng ý sau đó đứng dậy rời đi. Lúc này In-u đang đi tìm Ji-won. Anh muốn động viên cô về những chuyện vừa xảy ra.
Ji-won nói cô đã nhờ Sang-woo xóa đoạn video đó đi. In-woo nói rằng dù mọi chuyện có như thế nào đi chăng nữa thì anh vẫn luôn ở bên cô. Dường như In-woo đã thật sự có tình cảm với Ji-won, không giống như mục đích ban đầu là PR cho phần mềm hẹn hò của anh. Lúc này các thí sinh đang tắm nắng ngoài bể bơi. So-mi và Taemin mặc bikini vô cùng gợi cảm. Các chàng trai dán mắt vào hai người và nuốt nước bọt ừng ực. Lee Hun-hee nhanh trí lấy phao rủ So-mi xuống bơi. Dường như cặp đôi này đã cảm nắng nhau từ đầu chương trình. Lee Hun-hee nói anh rất thích người có cá tính mạnh mẽ như So-mi. Cô cứ như con sư tử lao vào đối thủ khiến anh cảm thấy rất có hứng thú với cô. Lúc này Taemin đang nhờ John Jang chụp ảnh cho cô. John Jang khoe anh từng là nhiếp ảnh gia, để anh ta chụp ảnh thì chỉ có hết nước chấm. Ai ngờ John Jang chụp mãi mà Taemin vẫn không ưng ảnh nào. John Jang phải tốn rất nhiều công sức mới có thể làm hài lòng Taemin. Anh phải lăn lộn mãi mới chụp được một tấm hình ưng ý. Nhìn cách John Jang tán tỉnh Taemin khiến Hwang Jang-gun không nhịn được cười. Trong lúc Taemin đi thay đồ để tiếp tục chụp ảnh thì Jang-gun đã nhờ John Jang xoa kem chống nắng cho anh. Anh hứa sẽ cho John Jang bí kíp để cưa Taemin. Hôm đó mọi người cùng tập trung lại để xem buổi phát sóng đầu tiên. Ai nấy đều hồi hộp vì đây là lần đầu họ lên sóng truyền hình. Ji-won liên tục khen Ji-jeon lên hình trông rất xinh. Cả nhóm cười ồ lên khi nhìn thấy Hwang Jang-gun xuất hiện với bộ đồ lót. Cộng đồng mạng cũng phát sốt với cảnh Ji-jeon ngã xuống bể bơi. Đột nhiên cả nhóm bất ngờ vì có một đoạn phim không hề có trong kịch bản. Anh chàng quay phim đã nhận ra đây là hình ảnh từ hộp đen trên xe của đoàn. Hóa ra Ji-jeon đã nhìn thấy cảnh Jae-hun và Eo-ryum hôn nhau. Cô vô cùng chán nản. Cô đã tới gặp Jae-hun thổ lộ hết tình cảm của mình. Cô biết Jae-hun thích Eo-ryum chứ không hề thích cô nên cô muốn rời khỏi chương trình. Ji-jeon không ngờ cuộc nói chuyện của cô và Jae-hun đã bị Kang Chae-ji quay lại. Eo-ryum đi tìm Chae-ji ngay lập tức. Eo-ryum hỏi vì sao Chae-ji lại tự ý sửa kịch bản. Chae-ji nói cô đang làm theo cách của cô. Eo-ryum nên học hỏi cô nhiều hơn. Ngay từ đầu Chae-ji đã biết người hôn Jae-hun là Eo-ryum. Cô ta đã lén quay cảnh Ji-jeon tâm sự với Jae-hun sau đó tự ý chỉnh sửa kịch bản. Điều này đã dấy lên một làn sóng vô cùng mạnh mẽ. Rating của chương trình nhờ đó mà tăng vọt. Mạng xã hội và các hội nhóm đều đang phát cùng cặp đôi Jae-hun và Ji-jeon. Cộng đồng mạng đang đặt ra câu hỏi là ai đã hôn Jae-hun. Lúc này Ji-jeon đã không giữ được bình tĩnh. Cô cho rằng tất cả những cảnh quay trên đều do Eo-ryum dàn dựng. Ji-jeon nghĩ Eo-ryum sẽ không từ thủ đoạn nào để tăng rating. Ngay ngày hôm sau, rating của Vương quốc tình yêu mùa 2 đã đạt 17,1%. Sáng ngày hôm sau trên đường tới phòng khám, Jae-hun trở thành tâm điểm chú ý của các cô gái. Ai cũng muốn cặp đôi Jae-hun và Ji-jeon hẹn hò. Jae-hun không hề biết rằng anh đang bị theo dõi. Có người đã bình luận vào video rằng vài năm trước Jae-hun đã gây tai nạn y khoa sau đó bị đuổi. Tin đồn đó cũng khiến lượt xem tăng vọt. Jae-hun bỗng nổi lên như một hiện tượng. Cộng đồng mạng coi Jae-hun là bạn trai quốc dân. Giờ đây tất cả những hành động dù là nhỏ nhất của anh đều được chú ý. Một tên giấu mặt đã bình luận dưới video nói rằng vài năm trước Jae-hun đã gây tai nạn y khoa và bị đuổi việc. Thông tin này đã lan truyền nhanh chóng. Ekip chương trình Vương quốc tình yêu cũng xôn xao về vụ này. Để vụ này không bị lan truyền mất kiểm soát, Eo-ryum đã tìm gặp Jae-hun để nói chuyện. Eo-ryum nói trên mạng đang lan truyền lý do ngày xưa anh bỏ việc ở bệnh viện. Để đề phòng tin đồn vượt khỏi tầm kiểm soát, cô muốn bàn cách ứng phó với anh. Nhưng Jae-hun lại nghĩ khác. Jae-hun cho rằng Eo-ryum muốn dùng thông tin đó để làm điểm nhấn cho chương trình. Jae-hun bảo Eo-ryum không cần quan tâm tới chuyện đó rồi xoay người bỏ đi. Hình như sau khi tập 1 của chương trình được phát sóng, Jae-hun cũng nghĩ mọi chuyện đều do Eo-ryum sắp xếp. Chiều hôm đó Jae-hun đi tập thể dục cùng Ji-jeon. Jae-hun không nghĩ Ji-jeon lại có thể chạy nhanh như thế. Ji-jeon nghĩ cô có điệu cũng không ăn thua nên từ giờ cô sẽ sống thoải mái. Ji-jeon nói vì mải gây ấn tượng với anh nên cô đã hấp tấp. Thành ra cô đã vô thức cư xử ngốc nghếch. Từ giờ cô sẽ không như vậy nữa. Trong phần bình luận của chương trình, mọi người gọi cô là tình đơn phương quốc dân. Ji-jeon thẳng thắn như vậy khiến Jae-hun không nhịn được cười. Jae-hun nói anh nghĩ anh không xứng đáng với lời tỏ tình đó. Anh cho rằng anh đã mù quáng tôn trọng những thứ anh không xứng đáng. Anh nghĩ anh nên tìm hiểu xem Ji-jeon là người thế nào. Anh không thể hứa hẹn xa xôi, nhưng anh sẽ cố hết sức để chân thành với cô. Lời nói của Jae-hun khiến Ji-jeon vô cùng cảm động, nhưng đối với Eo-ryum lại khác. Khi nghe được cuộc nói chuyện giữa Ji-jeon và Ji-jeon, Eo-ryum nhận ra cô sắp mất đi một thứ gì đó rất quan trọng. Buồn chán, Eo-ryum liền gọi Hye-jin để tâm sự. Một lúc sau, Eo-ryum liền nhận được một cuộc gọi của DAE6. Anh nói vợ chồng anh đang làm IVF. Bọn họ kết hôn đã lâu nhưng vẫn chưa có con. Vì chuyện này, Hye-jin cứ khóc mãi. Tháng sau bọn họ phải làm tiếp nên bác sĩ nhắc không được uống rượu bia. Nghe xong, Eo-ryum liền gọi cho Hye-jin nói cô bị gọi về ghi hình gấp và hẹn lần sau sẽ nhậu tới bến. Sáng hôm sau, Eo-ryum nhận được tin đã có bài báo đăng về việc của Jae-hun. Sang-woo cũng nhận được rất nhiều cuộc gọi phản ánh về chuyện này. Eo-ryum liền chạy đi tìm Jae-hun ngay lập tức. Cô vừa mở cửa thì Kang Chae-ji đã chạy vào trước. Chae-ji hỏi Jae-hun muốn tự giải quyết hay để bọn họ xử lý. Jae-hun nói anh không có gì để giải thích. Sự thật chính là như vậy. Anh nói bệnh nhân đó thật sự đã chết. Nói xong anh quay người rời đi. Lúc này có một cậu thanh niên lạ mặt đang xem bài báo viết về Jae-hun. Cậu ta tìm vị trí và số điện thoại qua bài báo. Sau đó cậu ta gọi tới văn phòng của Jae-hun nhưng được thông báo rằng hôm nay bác sĩ Jae-hun nghỉ. Sau đó cậu ta tới văn phòng của chương trình Vương quốc tình yêu.
Vừa tới nơi cậu ta đã nói với Eorium và Sang-woo rằng Jae-hun bỏ việc ở bệnh viện là vì anh. Thật ra Jae-hun chẳng làm gì sai cả. Tất cả các bài báo đều viết láo. Sau khi phục hồi chức năng anh đã tới để cảm ơn bác sĩ Jae-hun nhưng anh ấy đã nghỉ việc. Lúc này Jae-hun cũng đang nghĩ lại mọi chuyện. Hôm đó Jae-hun nghe tin Eorium đã chia tay In-woo và bị bỏ lại ở giữa đường cao tốc. Khi anh chuẩn bị chạy ra ngoài đi đón Eorium thì có một ca cấp cứu. Y tá báo cáo tòa nhà ở ngã tư gần bệnh viện vừa xảy ra một vụ nổ lớn, trong đó có 2 người bất tỉnh. Một bệnh nhân nam không thể nhận dạng do bỏng nặng, bán hôn mê, đồng tử giãn và phản ứng lờ đờ, và một nam sinh trung học đang tìm người giám hộ, tình trạng lờ đờ đồng tử nhanh, tụ máu dưới màng cứng bên phải dày 20 mm khiến tình trạng đang xấu đi. Bệnh viện chỉ còn một phòng mổ nên Jae-hun phải lựa chọn một trong 2 người. Sau một hồi suy tính, Jae-hun quyết định chọn cậu nam sinh vì bệnh nhân nam kia dù có phẫu thuật thì vẫn tử vong. Cậu học sinh kia vẫn còn hy vọng. Jae-hun ngay lập tức bảo y tá đưa bệnh nhân vào phòng mổ kẻo lỡ thời điểm vàng. Sau đó Jae-hun gọi điện cho vợ chồng Dae-sik nhờ hai vợ chồng đi đón Eorium. Jae-hun làm công tác chuẩn bị và tiến vào phòng mổ. Sau khi phẫu thuật xong, y tá liền hết lời khen ngợi Jae-hun. Anh chàng y tá cho rằng ca này rất khó nhưng Jae-hun vẫn có thể cứu sống bệnh nhân. Jae-hun nói rằng số cậu nam sinh ấy được sống không phải do anh chỉ cho mượn đôi tay bác sĩ mà thôi. Khi anh bước ra từ phòng mổ thì giáo sư đã đứng bên ngoài đợi sẵn. Giáo sư nhắc anh bình tĩnh và thông báo cho anh một tin động trời. Giáo sư báo bố Jae-hun vừa mới qua đời. Gần bệnh viện đã xảy ra một vụ nổ ga. Đúng lúc này bố anh đi ngang qua đó. Ông đã lao vào trong biển lửa cứu người. Khi ông chuẩn bị thoát ra thì tiếng nổ thứ hai bỗng nổ ra. Vì vậy ông đã không thoát ra kịp. Jae-hun vội chạy tới phòng cấp cứu thấy mẹ đang đứng ở đó. Bà liền ôm chầm lấy anh gào khóc đau đớn. Jae-hun tiến lại gần mở tấm vải che mặt lên. Thì ra chính là người đàn ông lúc nãy. Jae-hun gào khóc trong tuyệt vọng. Trước khi vào phòng mổ bố anh đã ra ám hiệu cho anh. Nhưng vụ nổ đã khiến ông biến dạng đến nỗi anh không thể nhận ra ông. Jae-hun đã lựa chọn cứu cậu nam sinh kia thay vì cứu bố mình. Jae-hun đau đớn gào khóc trong tuyệt vọng. Sau đó anh nghỉ việc ở bệnh viện vì nghĩ rằng chính anh đã giết chết bố anh. Lúc này Jeong Sumi vẫn đang giải thích với Eorium và anh trợ lý rằng Jae-hun không có lỗi gì cả. Tất cả những bài báo kia hoàn toàn là bịa đặt. Chính vì cậu mà Jae-hun mất đã bố. Cú sốc quá lớn khiến anh ấy nghỉ việc ở viện. Eorium dường như đã cởi được nút thắt trong lòng. Cô cảm ơn Jeong Sumi vì đã dũng cảm tới đây. Eorium đã nhờ Sumi một việc rất quan trọng và cần thiết trong lúc này. Sau đó Eorium tới gặp Cheji. Eorium muốn Sumi giải thích trên sóng truyền hình. Cô muốn kết thúc tin đồn vì nó có thể để lại hậu quả rất nghiêm trọng. Về khoản này Eorium và Cheji lại hợp nhau. Cheji hoàn toàn đồng ý với cách giải quyết này. Jae-hun vẫn chưa thoát ra được mặc cảm trong quá khứ. Ngày nào anh cũng mơ về bố của mình. Ngay sau đó Jae-hun quyết định tìm tới nơi mà anh cho là yên bình nhất. Trở về nơi này anh cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Bà chủ nhà nói rằng thông qua báo đài bà đã biết mọi chuyện. Bà không hiểu vì sao mọi người có thể đồn thổi sự việc kinh khủng như thế. Jae-hun tâm sự rằng bố anh mất là do anh. Bố anh gặp tai nạn phải cấp cứu mà anh không nhận ra bố. Trong phòng mổ chỉ còn chỗ mổ cho một người. Anh đã lựa chọn cứu nạn nhân còn lại. Trong phòng cấp cứu bố anh như một bệnh nhân vô danh rồi qua đời một mình. Anh không thể tha thứ cho bản thân mình. Anh luôn tự trách bản thân vô tâm đến bố mình cũng không nhận ra. Lúc này Eorium về nhà tìm Jae-hun, nhưng cô gọi mãi vẫn không có ai mở cửa. Cô vào nhà thì không có ai, gọi điện thì Jae-hun không nhấc máy. Sau đó Eorium nói với Cheji có thể Jae-hun đang ở chỗ bà cô nhưng cô không chắc chắn lắm. Cheji nói cô sẽ đưa cả ekip đi theo. Eorium muốn nói chuyện với Jae-hun trước sau đó mới quyết định. Cheji nói nếu Eorium muốn giúp Jae-hun minh oan thì nhân cơ hội này cô hãy công bố sự thật cho tất cả mọi người biết. Lúc này Jae-hun đang đi dạo ngoài bờ biển. Tiếng sóng biển làm anh nhẹ lòng hơn. Eorium từ từ tiến tới bên cạnh Jae-hun. Jae-hun rất bất ngờ với sự có mặt của Eorium. Eorium trách Jae-hun tại sao lại một mình gánh chịu. Khi cô cần thì lúc nào Jae-hun cũng có mặt. Nhưng tại sao khi anh có chuyện thì lại im lặng. Lúc sau hai người trở về để gặp Sumi. Sumi không cầm được nước mắt khi nhìn thấy Jae-hun. Sumi xin lỗi Jae-hun vì cậu mà anh đã mất việc. Giáo sư Park Tae-gu đã thiệt mạng vì cứu cậu. Về sau cậu mới biết đó là bố Jae-hun. Cậu cho rằng cậu đã hủy hoại cuộc đời hai người. Sau đó Jeong Sumi lấy ra một tờ giấy và nói rằng cậu đã đỗ vào trường y. Jae-hun tiến lại gần ôm cậu vào lòng an ủi. Em đã khổ tâm nhiều rồi. Cả ekip ai cũng không cầm được nước mắt. Lúc này đột nhiên Cheji nói cô thích Park Jae-hun à? Eorium quá bất ngờ trước câu hỏi này của Cheji nên vội vàng nói không. Cheji tiếp tục nói cô bắt đầu thấy thích Jae-hun rồi đó. Nhìn Park Jae-hun rất ngon. Nhất định cô sẽ tìm cơ hội ngủ với Jae-hun một lần. Eorium bị sốc trước câu nói của Cheji. Eorium nói rằng tại sao Cheji lại dùng từ ngon vào lúc này chứ? Cô biết Jae-hun sẽ ngủ với cô à? Cheji kiên quyết cho rằng cô phải lên giường với Jae-hun bằng mọi giá. Cô phải ngủ với anh để cho hết thích. Cheji vốn không định nói ra nhưng nhìn thấy mắt Eorium long lanh toàn nước cô quyết định thành thật với cảm xúc của mình. Mọi người đã tổ chức một bữa tiệc liên hoan mừng Jae-hun quay trở lại chương trình. John Giang nói trong lĩnh vực giải trí thì anh hiểu rõ hơn Jae-hun. Anh cũng đã từng bị chỉ trích rất nhiều nên anh hiểu được cảm xúc của Jae-hun lúc này. Anh khuyên Jae-hun đừng vì chuyện này mà nản lòng. Jae-hun vừa đặt lưng xuống thì lại có tiếng gõ cửa. Thì ra là Ji Jeon mang trà gừng cho anh.
Sau đó Jae-hun đóng cửa vào mà không hề biết rằng Eorium cũng mang tới 2 hộp kem, nhưng nào ngờ Ji-jeon lại tới trước. Eorium đành lủi thủi bỏ đi. Hôm sau Che-ji tới gặp Jae-hun. Cô nói cô đã tìm thấy người tung tin đồn của Jae-hun lên mạng xã hội. Đó là một công chức ở bệnh viện lúc trước Jae-hun làm bác sĩ phẫu thuật thần kinh. Anh ta làm thế vì ghen tức. Ngày trước ở bệnh viện anh ta vốn không ưa Jae-hun nên khi nhìn thấy Jae-hun trên truyền hình thì càng ghen tức hơn. Che-ji hỏi Jae-hun muốn trừng phạt anh ta thế nào. Suy nghĩ một lát, Jae-hun bảo Che-ji hãy tha cho anh ta. Sau khi lên chương trình có rất nhiều người yêu thích Jae-hun, anh cũng không thể nào cảm ơn những người yêu mến anh. Vì vậy anh cũng không thể nào nhận hết được lời xin lỗi của những người ghét anh. Jae-hun nói Che-ji hãy bỏ qua chuyện này. Lúc này Che-ji thấy Jae-hun thật cao thượng. Cô nghĩ tại sao cô lại muốn anh đến vậy mặc dù anh không phải gu của cô. Hôm sau chương trình tổ chức cuộc hẹn cho các thí sinh tại ngôi nhà ma ám. Mọi người sẽ phải bốc thăm để ghép cặp. Thể lệ của trò chơi là các cặp đôi sẽ phải tìm phòng có lá bùa trong ngôi nhà ma ám. Sau đó lấy viên phấn trong căn phòng viết tên hai người lên bảng và thoát ra ngoài. Cặp đầu tiên sẽ là Hun Hee và Taemin. Cả hai rụt rè không dám bước vào. Đột nhiên một con mèo đen phi ra khiến cả hai giật bắn người. Cả hai người cứ bám vào nhau bước từng bước một. Bất ngờ một cái xác sống lao vào cắn xe hai người. Cả hai gào lên hoảng hốt. Vừa bước vào trong thì lại gặp một con ma rơi từ trên tầng nhà xuống. Hai người vội vàng lách sang một bên rồi chạy vào một căn phòng. Đó là một căn phòng có dán rất nhiều bùa. Hun Hee liền kéo ngăn kéo tìm viên phấn. Ai ngờ lúc này một bàn tay ma đột nhiên tóm lấy tay Hun Hee. Anh nhanh chóng lấy viên phấn viết tên lên bảng rồi cả hai chạy thẳng ra ngoài. Cặp đôi tiếp theo là Jang Gun và Somi. Somi cảm thấy rất lo sợ và không muốn đi. Jang Gun liền nói anh là lính hải quân, anh sẽ bảo vệ cô. Sau đó cả hai liền cùng nhau bước vào. Jang Gun còn vừa đi vừa hát. Vừa vào phòng Jang Gun còn hù to một tiếng khiến Somi giật mình. Jang Gun nói Somi không cần sợ vì anh nhất định sẽ bảo vệ cô. Hai người bước gần tới cái tủ. Vừa mở ra cả hai liền giật mình khi thấy con ma bên trong. Jang Gun còn chúc một ngày tốt lành rồi đóng cửa lại. Sau đó họ lại gặp con ma thả mình từ trên tầng cao xuống. Jang Gun còn hù thêm cho Somi thêm phần hoảng sợ rồi đập tay với con ma. Khi Jang Gun thò tay vào ngăn kéo, bàn tay ma lại thò ra. Jang Gun liền lấy chân máy quay đập cho mấy nhát rồi cầm viên phấn viết tên lên bảng. Tiếp theo tới John Jang và Ji Won. John Jang nói chỉ toàn là những thứ nhảm nhí không hề đáng sợ. Vừa bước vào cửa thì một xác sống lao ra khiến John Jang sợ vãi đái ra quần. Sau đó John Jang bước tới trước cái gương. Anh còn chảy chốt trước gương. Trong gương bất ngờ xuất hiện con ma đỏ lòng khiến John Jang giật mình làm rơi chiếc đèn xuống gầm ghế. John Jang liền cúi xuống nhặt. Dưới gầm ghế lại xuất hiện một con ma khác khiến anh lăn đùng ra ngất xỉu. Ji Won đập vào má cho anh tỉnh lại rồi lẩm bẩm sao anh nhát thế nhỉ. Hai người cuối cùng là Ji Jeon và Jae-hun. Khi cả hai vừa bước vào bỗng có một bộ xương người rơi xuống. Nhìn Jae-hun ôm Ji Jeon an ủi khiến Eorium có chút chạnh lòng. Lúc này trời bỗng đổ mưa. Eorium nhắc anh quay phim Jang Hee-che tạm máy vào rồi quay nốt cảnh cuối. Khi Jae-hun và Ji Jeon đang đi ngoài hành lang, một xác sống bỗng lao ra khiến Ji Jeon bật khóc nức nở. Ji Jeon chỉ biết bám chặt vào Jae-hun. Sau khi viết tên lên bảng, hai người ba chân bốn cẳng chạy ra ngoài. Lúc này bên ngoài trời mưa như chút nước. Eorium nhắc mọi người mặc áo mưa rồi trở về vương quốc. Sau đó cô nhắc Jang Hee mang thiết bị về vương quốc trước, còn cô sẽ vào trong lấy những chiếc máy quay còn lại. Vừa bước vào trong nhà, một bóng đen vụt qua khiến Eorium té ngã. Thì ra là con mèo đen hồi nãy, làm cô sợ hết hồn. Cô tiếp tục đi vào phòng có dán nhiều lá bùa. Đang cất chiếc camera vào túi thì chiếc đèn tự bật lên. Eorium hoảng hốt gào to khiến con ma cũng giật mình gào theo. Hóa ra chương trình đã kết thúc nhưng những người bên trong không hề được thông báo. Khi Eorium chạy ra ngoài thì khoảng sân khi nãy đã trở thành một biển nước. Cô đang loay hoay không biết làm thế nào để vượt qua thì Jae-hun xuất hiện. Jae-hun từ từ bước qua vũng nước khiến tim Eorium loạn nhịp. Anh nhanh chóng bế Eorium lên tay rồi từ từ băng qua vũng nước. Lúc này cả đoàn đang trên ô tô di chuyển về vương quốc. Somi giả vờ bị lạnh run bần bật. Jang Gun thấy thế liền ôm Somi vào lòng khiến cô cứ tủm tỉm cười. Hun Hee ở bên cạnh ghen tức nên anh bảo bác tài tăng nhiệt độ máy lạnh lên. Lúc này Jae-hun thấy anh trợ lý Hee-chan bước lên xe mà không thấy Eorium đâu. Anh liền hỏi Hee-chan xem Eorium đang ở đâu. Hee-chan nói Eorium tháo máy quay xong sẽ về sau. Jae-hun liền quay sang xin lỗi Ji Jeon. Sau đó anh giật đứt sợi dây kết nối giữa hai người rồi lập tức chạy ra khỏi xe. Ji Jeon nhìn theo bóng lưng của Jae-hun mà lòng đau như cắt. Cô nhìn sợi dây bị xé đứt không nói nên lời. Lúc này Eorium đang loay hay không biết làm thế nào để vượt qua biển nước thì Jae-hun xuất hiện. Jae-hun từ từ bước tới trước sự ngạc nhiên của Eorium. Dù cho có khó khăn gì chỉ cần Eorium cần là anh luôn có mặt bên cạnh cô. Jae-hun giật lấy máy quay đeo vào người rồi nhấc bổng Eorium lên tay. Sau đó Jae-hun từ từ bế Eorium vượt qua biển nước. Sau khi sang được bờ bên kia anh đặt Eorium xuống rồi lập tức bỏ đi. Eorium không biết nói gì chỉ lặng lại bước theo sau Jae-hun. Ở trên ô tô Jae-hun trách Eorium tại sao cô lại ở lại một mình mà không nhờ người khác. Giữa nơi hoang vu ngay đến cả đèn đường cũng không có ẩn chứa biết bao nguy hiểm. Eorium giải thích rằng cô là chủ nhiệm nên biết có nguy hiểm thì cô vẫn phải làm, không thể sai người khác được. Sáng hôm sau khi Jae-hun đang chuẩn bị để quay chương trình tiếp theo thì Somi tới tìm anh. Somi đưa cho Jae-hun sợi dây ngày hôm qua anh đã giật đứt. Somi trách Jae-hun đã đối xử không công bằng với Ji Jeon.
Dân mạng đang gọi Jae-hun là ông chủ Jae-hun và nô tỳ Ji-jeon. Ai cũng nhận ra tình cảm Ji-jeon dành cho Jae-hun có phần nhỉnh hơn. So-mi đã nhìn thấy Ji-jeon khóc rất nhiều, sau đó ném sợi dây vào thùng rác. Ngay sau đó Jae-hun hẹn Ji-jeon đi uống cà phê và xin lỗi cô về chuyện tối qua. Lúc này Jae-hun tình cờ nhìn thấy Ji-jeon bị thương ở tay. Anh bảo Ji-jeon đợi ở đó để anh đi mua thuốc. Vừa bước ra ngoài, Jae-hun đã nghe được những lời bàn tán không tốt về Ji-jeon. Jae-hun liền quay lại đưa Ji-jeon cùng ra hiệu thuốc. Sau đó Jae-hun bôi thuốc và dán băng cho Ji-jeon. Thấy Jae-hun có những cử chỉ chăm sóc ân cần như vậy, Ji-jeon rất cảm động. Jae-hun hỏi Ji-jeon có biết cộng đồng mạng gọi họ là ông chủ Jae-hun và nô tỳ Ji-jeon không? Từ bây giờ anh muốn cô là chủ. Cảm ơn cô đã thích anh trước, nhưng từ nay anh sẽ là người thích cô nhiều hơn. Nói xong Jae-hun liền đeo sợi dây đã được nối lại vào tay Ji-jeon. Ở trường quay, Ji-won chạy tới dò hỏi một bạn biên kịch vì đã lâu cô không thấy sự xuất hiện của anh trợ lý Sang-woo. Bạn biên kịch đã tiết lộ cho Ji-won biết sự thật. Bởi vì Sang-woo tự ý xóa file gốc video ghi lại cuộc trò chuyện của Ji-won nên đã bị Kang Chae-ji cấm tới trường quay. Nghe xong Ji-won liền gọi điện xin lỗi Sang-woo vì chuyện của cô mà anh bị cấm tới trường quay. Sang-woo nói Ji-won không cần bận tâm vì anh phải tự chịu trách nhiệm với hành động của mình. Lúc này chương trình tổ chức quay cảnh hẹn hò giữa Chun-woo và Ji-won. Ji-won thắc mắc rằng tại sao người hay ho như Chun-woo lại có thể thích một người như cô. Đây là một câu hỏi khó có người đàn ông nào có thể giải thích được. Nhìn khuôn mặt tò mò của Ji-won đang chờ đợi câu trả lời, Chun-woo đành nói rằng anh thích tất cả con người cô. Câu trả lời xến xúa khiến Chun-woo gượng gạo. Lúc này đột nhiên Chun-woo nói với Ji-won, có phải lúc nhỏ cô từng bị quấy rối tình dục nên sợ đàn ông mà không mở lòng với anh không? Câu hỏi này của Chun-woo khiến ekip vô cùng ngạc nhiên. Mọi chuyện đã qua, không ai muốn nhắc lại vấn đề này nữa. Hơn nữa vấn đề này không hề có trong kịch bản. Ji-won phân vân chưa đón nhận tình cảm của anh vì cô chưa từng hẹn hò ai. Hơn nữa cô không biết cách thổ lộ tâm tư. Cô biên kịch lập tức gọi điện báo cho Chae-ji biết chuyện. Kang Chae-ji ra lệnh cho cô biên kịch nhanh chóng gửi đoạn băng đó về phòng dựng phim. Buổi tối mọi người lại tụ tập để đón chờ chương trình phát sóng. Ai ai cũng xấu hổ vì tình huống ở ngôi nhà ma ám. Jang-gun liền nói có anh ở đây So-mi không phải sợ gì cả. Đột nhiên TV chiếu tới phân cảnh Chun-woo hỏi chuyện Ji-won bị quấy rối tình dục khi còn bé. Mọi người vô cùng bất ngờ trước đoạn phim này. Ji-won ngơ ngác vì cô nghĩ chương trình sẽ không ghi lại phân cảnh đó nên mới nói ra hết như vậy. Sau đó Ji-won liền bỏ ra ngoài. Ở một phân cảnh khác, một người đàn ông đang chăm chú theo dõi chương trình. Ông ta uống một ngụm rượu rồi đập mạnh cái chai xuống sàn. Mồm ông ta lẩm bẩm đúng là trò hề. Sau đó ông ta mở ngăn kéo lấy ra một con dao và đi ra khỏi nhà. Ông ta tìm địa chỉ trường quay và đưa nó cho tài xế taxi. Lúc này Sang-woo cũng tới tìm Kang Chae-ji. Anh vốn định tới xin lỗi Chae-ji vì lần trước anh đã tự ý xóa video mà không có sự cho phép của cô. Nhưng sau khi xem xong số hôm nay thì anh không muốn xin lỗi nữa. Là nhà sản xuất chính, Chae-ji có quyền dựng phim theo ý mình. Nhưng anh không ngờ Chae-ji lại dùng cách bới móc đời tư của người khác để tăng rating của chương trình. Anh đã cố ngăn chặn chuyện đó nhưng giờ cảm thấy vô nghĩa. Lúc này Chae-ji bất ngờ đồng ý để Sang-woo quay lại trường quay. Chae-ji mỉa mai rằng để anh quay lại làm chương trình xem khả năng của anh tới đâu. Lúc này người đàn ông kia cũng đã tới trường quay. Ông ta loay hoay tìm xem mọi người đang ở chỗ nào. Bỗng nhiên ông nhìn thấy biển tên dán ngoài cửa. Sang-woo đang xin phép Chae-ji để ra về thì ông ta xông vào. Ông ta chĩa dao về phía Chae-ji và hỏi chính cô làm ra cái chương trình rác rưởi này à? Sau đó ông hỏi khách mời đang ở đâu. Kang Chae-ji bảo ông ta bỏ con dao xuống nếu không cô sẽ báo cảnh sát. Nghe tới cảnh sát ông ta nổi điên lên lao về phía Chae-ji. Sung-woo liền giữ ông ta lại để Chae-ji có cơ hội chạy trốn. Trong lúc giằng co ông ta quay lại chém một nhát vào tay Sang-woo. Sau đó ông ta nhìn màn hình camera một lượt rồi lao ra ngoài. Lúc này Yeon vừa về tới nơi. Yeon rất bất ngờ khi thấy Jae-hun cầm con dao trên tay. Tại sao mọi người lại tập trung hết ra đây và người đàn ông kia là ai? Chuyện gì đang xảy ra ở đây vậy? Yeon đang thưởng thức món chân gà cay ở quán ăn của vợ chồng Hyejin. Đúng lúc này đến giờ chương trình phát sóng. Yeon rất bất ngờ khi thấy cảnh quay giữa Ji-won và Chun-woo bị phát sóng. Yeon ngay lập tức quay trở về vương quốc. Về tới nơi cô càng bất ngờ hơn khi thấy cảnh tượng trước mắt. Jae-hun tay đang cầm con dao mặt đằng đằng sát khí. Một người đàn ông lạ lẫm đang bị Jang-gun và Hun-hee khống chế. Lúc này anh trợ lý Sang-woo của cô bước ra với cánh tay đầy máu. Mọi người ai cũng hoang mang lo sợ. Thì ra người đàn ông này đã bị Chun-woo dụ dỗ đầu tư vào công ty của anh. Sau đó anh ôm hết đống tiền bỏ trốn. Vì Chun-woo mà gia đình ông ta đã phải ly tán. Quá chán nản với cuộc sống, ông đã lao vào rượu chè. Ông ta liên tục gào thét yêu cầu Chun-woo phải trả tiền lại cho ông. Lúc này Kang Chae-ji lên tiếng kêu ông ta hãy dừng lại. Cô không biết giữa ông và Chun-woo đã xảy ra tranh chấp gì, nhưng việc ông lao vào trường quay chém người bị thương là việc không thể chấp nhận được. Ông khăng khăng khẳng định Kang Chae-ji chính là đồng phạm vì đã cho một tên lừa đảo như Chun-woo lên sóng truyền hình. Chae-ji vẫn hết sức bình tĩnh đấu lý với ông để cho Jae-hun và Jang-gun có cơ hội áp sát. Cô nói chính ông mới là kẻ xấu vì ông đã tự ý xông vào trường quay chém người. Không ai có thể ép ông đầu tư cả. Chính ông đã đồng ý ký vào giấy tờ. Cũng chính ông là người đồng ý chấp nhận rủi ro mà không màng đến hậu quả. Ông ta gào lên chính ông mới là nạn nhân rồi cầm dao lao về phía Chae-ji. Jae-hun nhanh như chớp kéo Chae-ji ra cứu cô thoát chết trong gang tấc. Jang-gun và Hun-hee cũng nhanh chóng lao vào khống chế người đàn ông lạ mặt. Ngay sau đó cảnh sát cũng có mặt và lấy lời khai của từng người.
Hôm sau, giám đốc gọi Cheji và Eurium lên phòng làm việc. Giám đốc muốn chương trình kết thúc sớm trong tuần này trước khi vụ bê bối của Chunwoo bị truyền thông làm ầm lên. Ngay sau đó, Eurium gọi Cheji ra nói chuyện riêng. Eurium trách Cheji vì sao cô biết Chunwoo là một kẻ chuyên lừa đảo mà vẫn đồng ý để anh ta tham gia chương trình. Hóa ra Cheji muốn gây sự chú ý để chương trình đạt rating cao nên đã cố ý mời Chunwoo. Cheji cho rằng nếu chương trình chỉ mời người bình thường thì sẽ làm phí hoài thời gian và tiền bạc. Sáng hôm sau, Cheji thông báo với khách mời rằng chương trình sẽ dừng quay 2 ngày. Cô không hề thông báo chương trình sẽ kết thúc sớm. Đang nằm xem TV thư giãn thì John Jang bất ngờ nhận được điện thoại từ bệnh viện. Bệnh viện thông báo mẹ anh bị xe hơi đâm và cần anh có mặt để giám hộ. John Jang ngay lập tức chạy ra xe. Khi anh đang chuẩn bị đi thì Ji-won xuất hiện. Cô xin John Jang cho đi cùng vì sau những chuyện đã xảy ra cô cảm thấy không khí ở đây quá ngột ngạt. Khi đến nơi, mẹ của John Jang chiêu đãi Ji-won rất nhiều món ngon. Tất cả đều là đặc sản của miền quê nơi John Jang đã được sinh ra. Lần đầu được tới quê của John Jang nên Ji-won rất vui. Hơn nữa cô còn được thưởng thức những món ăn mẹ của John Jang nấu. Thời gian ở đây hai người đã tâm sự rất nhiều. John Jang nói mọi người đều nghĩ anh là con nhà giàu ở Gangnam nhưng đây mới là cuộc sống thực của anh. Anh sống ở quê và anh không có bố. Nhà anh nghèo và anh muốn thành đạt. Thế nên anh phải luôn nỗ lực để thành công. Bây giờ Ji-won mới hiểu lý do tại sao những món ăn John Jang nấu đều ấm áp và ngon như vậy. Ji-won nói John Jang thật may mắn khi được thừa hưởng tài năng nấu nướng từ mẹ. Những lời tâm sự thật lòng của Ji-won đã khiến John Jang cảm động. Sáng hôm sau, Cheji lại bị giám đốc gọi lên tra khảo. Giám đốc đưa ra một video đang hot trên mạng rồi nói rằng chuyện xấu hổ như thế này công ty họ đang tìm cách giấu kín, sao cô lại đăng lên mạng. Cheji giải thích rằng bọn họ không thể bắt khách mời giấu mãi được. Nếu có lộ ra thì bọn họ nên là người tiết lộ. Đoạn video đang nhận được phản hồi rất tích cực từ khán giả. Mọi bình luận đều khen ngợi Jang Gun và Hun Hee đã dũng cảm khống chế đối tượng. Cheji muốn giám đốc đồng ý cho cô tiếp tục quay chương trình Vương quốc tình yêu. Đây chính là lý do ngày hôm trước cô không thông báo với khách mời chuyện chương trình phải kết thúc sớm hơn dự định. Nhưng giám đốc đã không đồng ý. Ông nói mọi việc vẫn chưa được giải quyết. Ông kêu Cheji để người chơi đưa ra lựa chọn cuối cùng và tuần sau phải kết thúc chương trình. Trên đường trở về phòng, John Jang vô tình gặp Taemin. Taemin hỏi John Jang đã biết tin chương trình sẽ kết thúc vào cuối tuần chưa. Cô ngỏ ý muốn hẹn hò với John Jang ở ngoài đời vì cô cho rằng hai người rất đẹp đôi. Cư dân mạng cũng gọi họ là cặp đôi kim đồng ngọc nữ. Nhưng John Jang lại không nghĩ như vậy. Anh cho rằng Taemin muốn hẹn hò với anh vì muốn lợi dụng sự nổi tiếng của anh. Cùng lúc này, Jae-hun cũng gặp Eurium trên đường. Jae-hun nói sau khi chương trình kết thúc Eurium hãy dọn về nơi ở cũ. Jae-hun đã mua lại chỗ đó để đề phòng sau khi Eurium hủy hôn thì cô còn có chỗ để trở về. Tối hôm đó, Eurium ghé qua ngôi nhà cũ. Cô nhìn quanh căn nhà, bỗng nhiên bao nhiêu kỷ niệm khi hai đứa còn ở gần nhau lại ùa về. Nước mắt Eurium đang trực trào ra. Cô nhận ra cô đã không biết trân trọng Jae-hun khi hai người ở gần nhau. Eurium đang chuẩn bị về thì Jae-hun bước vào. Eurium vô cùng bất ngờ khi thấy Jae-hun vào phòng. Jae-hun nói anh tới để mở van ga và van nước. Ngày mai chương trình kết thúc rồi nên anh phải về chuẩn bị để khi xong việc cô có nhà để về. Eurium vô cùng cảm động trước lời nói của Jae-hun. Cô muốn biết vì sao lúc nào Jae-hun cũng dịu dàng với cô như vậy. Eurium nói mỗi lần cô nhìn thấy Jae-hun cô đều thấy xao xuyến bồi hồi. Cô không biết đó có phải tình yêu không. Cô cũng không hiểu vì sao cô lại cảm thấy như vậy. Tình yêu là chỉ là thứ vô dụng. Cô đã từng nghĩ chỉ có ngu dại thì mới yêu, nhưng không hiểu sao cô lại muốn yêu thêm một lần nữa. Chính Jae-hun đã khiến trái tim cô rộn ràng, nhưng cũng chính anh đã khiến trái tim cô vô cùng đau đớn. Cô muốn được ở bên Jae-hun. Jae-hun ngay lập tức lao vào ôm lấy Eurium. Sau đó anh đặt lên môi cô một nụ hôn ấm áp. Hai người không nói với nhau lời nào, thay vào đó là những âm thanh của tình yêu. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy, Jae-hun nấu món ăn sáng mà Eurium thích nhất. Vừa nấu anh vừa cười như được mùa. Eurium thì vẫn đang chìm đắm trong giấc ngủ. Chắc tại đêm qua làm việc quá sức. Một lúc sau Eurium tỉnh dậy. Cô ngạc nhiên khi nhìn thấy Jae-hun trong nhà cô. Cô loay hoay mãi mà vẫn không tìm thấy quần áo đâu. Eurium đành mặc tạm quần áo của Jae-hun. Sau chuyện đêm qua, Eurium gặp Jae-hun vẫn cảm thấy ngại ngùng và xấu hổ. Eurium hỏi Jae-hun rằng anh đã giấu quần áo của cô đi đâu mất. Trận chiến đêm qua quá khốc liệt nên quần áo của cô bay vào gầm giường lúc nào không ai hay. Cô vội lao vào giật lấy quần áo vì xấu hổ. Sau đó cô đuổi Jae-hun ra ngoài. Trong lúc nhìn Eurium ăn sáng, Jae-hun liền đặt lên môi cô một nụ hôn. Anh nói từ nay họ đừng bỏ lỡ nhau nữa. Anh không muốn suy nghĩ gì nữa. Anh chỉ muốn nghe theo trái tim của mình. Anh muốn hai người cùng nhau quay nốt chương trình Vương quốc tình yêu và dọn dẹp những gì còn vướng mắc. Sau đó hai người sẽ nói chuyện rõ ràng với nhau. Sáng hôm sau, Eurium lên gọi So Jeon để tiếp tục quay chương trình. Nhưng So Jeon không muốn đi. Cô nói cô muốn từ bỏ tất cả vì các khách mời nam trong chương trình không ai lựa chọn cô. Cô cảm thấy cực kỳ nhục nhã và tủi thân. Mỗi khi tới phần lựa chọn cô chỉ muốn biến mất mà thôi. Eurium rất thấu hiểu và đồng cảm với So Jeon. Eurium kể cho So Jeon biết chuyện cô đã hôn khi hôn lễ chuẩn bị diễn ra. Eurium nói lúc đó cô cảm thấy rất xấu hổ. Khi đó cô chỉ muốn biến mất khỏi cuộc đời này. Nhưng bỏ chạy như thế thì hèn quá. Cô biết là không dễ dàng gì nhưng cô muốn So Jeon hãy cố gắng thêm một lần. Lúc này chương trình chính thức bắt đầu ghi hình. Hôm nay các khách mời sẽ có một cuộc hẹn hò quyết định cuối cùng. Ban tổ chức sẽ trao phiếu thời gian cho từng người chơi.
Mỗi người sẽ được 3 phiếu thời gian tương đương với 3 giờ đồng hồ, nhưng chỉ được hẹn hò khi cả hai người chọn thời gian trùng nhau. Các khách mời ai cũng hồi hộp không biết người mình chọn có đồng ý hay không. Jang Gun ngay lập tức bước tới chỗ Somi nói anh muốn hẹn hò với cô, nhưng Hun Hee cũng muốn hẹn hò với Somi. Somi rất bất ngờ khi cô được cả hai anh chàng lựa chọn. Hai người đàn ông tranh nhau từng chút một. Somi đã rất khó khăn để đưa ra quyết định. Cuối cùng cô dành 2 tiếng cho Jang Gun và 1 tiếng cho Hun Hee. Ban tổ chức cũng rất bất ngờ trước quyết định của Somi. Tiếp theo đến lượt Chun Hu đưa ra lựa chọn. Anh bước tới trước mặt Ji Won và nói anh muốn được hẹn hò với cô. Ji Won hơi lưỡng lự một chút nhưng rốt cuộc cô vẫn đồng ý nhận lời hẹn hò của Chun Hu. Ngay sau đó John Jang cũng lựa chọn Taemin cho lần hẹn hò cuối của anh. Bất ngờ Ji Won kêu lên chờ đã rồi chạy tới trước mặt Chun Hu. Ji Won lấy lại 1 phiếu thời gian và xé làm đôi. Sau đó cô chạy tới trước mặt John Jang ngỏ ý muốn đi chơi cùng anh. John Jang rất ngạc nhiên và bối rối nhưng cuối cùng anh cũng đồng ý. Chun Hu và ban tổ chức rất bất ngờ trước hành động của Ji Won. Kang Chae-ji rất bực mình. Hành động này của Ji Won đã làm rối loạn kịch bản của chương trình. Cuối cùng chỉ còn lại người chơi cuối là Jae-hun. Anh chần chừ mãi vẫn chưa thể đưa ra quyết định. Sau khi Eulrium nhắc nhở anh lựa chọn thì Jae-hun mới tiến lên. Cuối cùng Jae-hun vẫn lựa chọn Ji Jeon. Lúc này chỉ còn lại một mình So Jeon. Cô vô cùng buồn bã và hụt hẫng vì không có ai chọn cô. Sau khi chương trình kết thúc, Chun Hu đến tìm Ji Won. Anh nói Ji Won đang đùa giỡn với tình cảm của anh, nhưng Ji Won nghĩ cô không làm gì sai. Chương trình cho phép mọi người tự do tìm hiểu lẫn nhau khi chưa đưa ra quyết định cuối cùng. Hôm sau là ngày mọi người sẽ chuẩn bị cho buổi hẹn hò của mình. Ai cũng muốn mình trông thật lộng lẫy và xinh đẹp trước mặt đối phương. Ban tổ chức cũng cử người theo chân các khách mời. Ngay sau đó các khách mời cũng rời trường quay để bắt đầu buổi hẹn hò. Chỉ riêng So Jeon đứng ở trên tầng nhìn theo mọi người với đôi mắt buồn rười rượi. Từ đầu chương trình đã không ai chọn cô khiến cô rất buồn và tủi thân. Jang Gun đưa Somi tới phòng gym của anh ở Cheon An. Somi tò mò rằng bọn họ mất tiếng rưỡi đi đường chỉ để xem phòng gym của anh thôi sao. Khi vào bên trong, Jang Gun mải mê biểu diễn các bài tập của anh mà không để ý thái độ hụt hẫng và bực tức của Somi. Sau khi hết thời gian hẹn hò, Somi trách mắng Jang Gun lợi dụng cô và chương trình để quảng cáo phòng gym của anh. Nhưng Jang Gun kiên quyết khẳng định anh không hề lợi dụng cô. Anh đưa cô tới phòng gym chỉ vì muốn chứng minh cho cô biết tất cả những gì anh có đều do anh tự tạo dựng được từ đôi bàn tay trắng. Anh muốn cô thấy thành quả của anh. Anh cũng muốn cho cô biết anh có đủ điều kiện để bảo vệ cô đến cuối đời. Jang Gun đã làm Somi vô cùng bối rối. Về phía Jae-hun, Ji Jeon đang rất tò mò muốn biết Jae-hun sẽ đưa cô đi đâu nên gặng hỏi anh. Nhưng Jae-hun không trả lời khiến Ji Jeon càng tò mò hơn. Đến nơi thì đó là một cánh đồng hoa rất đẹp. Nhưng Jae-hun lại muốn kết thúc mọi chuyện vì anh không muốn làm khổ một người tuyệt vời như cô. Jae-hun nói kể từ sau buổi xem mắt anh và cô đã có rất nhiều kỷ niệm đẹp với nhau. Nhưng anh nghĩ anh không thể đáp lại tình cảm của cô. Anh muốn thành thật với cô vì cô xứng đáng được tôn trọng. Phía bên kia John Jang đang hẹn hò với Ji Won. John Jang đích thân làm món bánh đặc biệt cho cô. Ji Won rất thích món ăn do John Jang làm nên cô rất vui. Bỗng nhiên Ji Won hỏi John Jang có bất ngờ khi cô chọn anh để hẹn hò không. John Jang đang định thổ lộ tình cảm thì lại nhìn thấy dàn máy quay đang chĩa về phía anh. Anh đành chống chế rằng anh thấy Ji Won là người tốt nên cũng muốn tìm hiểu cô. John Jang thắc mắc tại sao Ji Won lại xé đôi tờ phiếu. Ji Won nói đây là buổi hẹn hò cuối cùng nên từng phút từng giây đối với cô đều rất quan trọng. Cô nghĩ nếu cô đề nghị thời gian hẹn hò dài hơn John Jang sẽ từ chối nên cô không muốn chiếm quá nhiều thời gian của anh. Hết 30 phút Taemin bước vào khiến John Jang vô cùng hụt hẫng, dường như tâm trí của John Jang đã bay theo Ji Won mất rồi. Lần này John Jang lại làm món bò thượng hạng cho Taemin. Khi John Jang vừa đặt đĩa thịt bò xuống thì Taemin nắm lấy tay anh, sau đó Taemin nắm lấy gáy John Jang rồi từ từ nhắm mắt lại. Khi hai người đang chuẩn bị hôn nhau thì Ji Won bước vào. Ji Won cũng rất bất ngờ khi nhìn thấy cảnh tượng này. Cô nói cô quên điện thoại rồi nhanh chân chạy ra ngoài. John Jang nhanh chóng vơ lấy điện thoại rồi đuổi theo cô. Khi đuổi kịp cô, John Jang rất muốn bày tỏ hết tình cảm trong lòng nhưng lại không dám nói ra. Hôm sau mọi người tập trung tại bể bơi để đưa ra quyết định cuối cùng. Lúc này cô biên kịch chạy đến báo họ không tìm thấy So Jeon. Giờ quay chương trình sắp tới mà So Jeon lại biến mất không để lại dấu vết. Bỗng nhiên từ trên cao vọng xuống một giọng nói quen thuộc. Cả ban tổ chức và khách mời đều không biết So Jeon đang làm gì trên đó. Eulrium liền nhắc Hee-chan gọi xe cấp cứu để đề phòng rồi cô nhanh chóng chạy lên trên đó. Những người còn lại cũng lấy đệm ra đề phòng cô rơi xuống. Eulrium lập tức lao vào ôm lấy So Jeon. Khi đang kéo So Jeon vào thì Eulrium lỡ chân rơi xuống đất. Jae-hun lập tức chạy tới ôm lấy cô. Giờ đây đối với anh Eulrium là tất cả. Lúc này Chae-ji đang xem lại đoạn băng phỏng vấn khách mời. Cô đã hỏi tất cả khách mời rằng đối với họ tình yêu là gì. Đang chăm chú xem bỗng mẹ kế gọi điện thoại cho cô. Đương nhiên cô không bắt máy. Đang trên đường về nhà thì bà ta đã chặn ở cửa công ty. Mẹ kế thông báo em gái cùng cha khác mẹ của cô đã hủy hôn. Bà cho rằng tất cả lỗi lầm đều do Chae-ji. Sau đó bà đay nghiến Chae-ji từng câu từng chữ. Bà chỉ muốn cô biến mất khỏi cuộc đời này. Chae-ji không muốn nghe thêm những lời nói cay nghiệt của mẹ kế. Cô liền ra khỏi xe. Nhìn bề ngoài Chae-ji mạnh mẽ là thế nhưng lúc này cô cảm thấy rất nhục nhã và tủi thân. Về tới trường quay, Chae-ji bắt gặp Jae-hun đang ngồi uống cà phê một mình. Chae-ji đã hỏi Jae-hun rằng theo anh tình yêu là gì. Jae-hun trả lời tình yêu là các chất hỗn hợp dẫn truyền thần kinh như oxytocin, serotonin và dopamine để duy trì nòi giống.
Nhưng đó chỉ là câu trả lời bông đùa của Jae-hun dành cho Chae-ji. Đối với Jae-hun, tình yêu là một thứ luôn ở bên cạnh anh. Câu trả lời này của Jae-hun khiến Chae-ji cảm thấy hơi hụt hẫng. Lúc này Jae-hun hỏi ngược lại Chae-ji, theo cô tình yêu là gì? Chae-ji liền đáp, tình yêu chính là thứ bị bỏ rơi, là thứ vốn được ưu tiên nhất và rồi lại ra rìa. Nó là thứ mà ta luôn mong đợi nhất và rồi nó biến ta thành kẻ cô đơn. Sau đó Chae-ji trở về phòng, còn Jae-hun thì ngồi đợi Yeol-ryum. Ở trong phòng, Chae-ji vẫn đang theo dõi hành động tình tứ của Jae-hun và Yeol-ryum qua camera. Đột nhiên cô nảy ra một ý nghĩ táo bạo. Cô đi ra ngoài gõ cửa phòng của Jang-gun. Khi Jang-gun ra mở cửa thì Chae-ji đột nhiên nói với Jang-gun, anh có muốn lên giường với tôi không? Quá bất ngờ, Jang-gun cho rằng đây chỉ là trò đùa của Chae-ji. Anh liền nhìn xung quanh xem có camera giấu kín không. Nhưng khi nhìn thấy vẻ mặt buồn bã và sự im lặng chết người của cô, Jang-gun liền mời cô vào phòng. Hai người không hề biết rằng hành động của hai người đã bị quay lén. Ở trong phòng, Jang-gun hỏi Chae-ji tại sao cô lại muốn lên giường với anh, nhưng Chae-ji vẫn giữ im lặng. Jang-gun liền tắt điện và dùng áo che camera của chương trình. Ngay sau đó hai người cuốn lấy nhau. Lúc này có một chiếc áo đã tuột ra khỏi camera và hành động của hai người đã bị ghi lại. Sáng hôm sau khi Jang-gun thức dậy thì Chae-ji đã chuẩn bị rời đi. Jang-gun liền hỏi vì sao Chae-ji lại chọn anh. Chae-ji trả lời rằng khi phỏng vấn cô đã từng hỏi tình yêu là gì. Khi đó anh nói rằng tình yêu là thứ xa xỉ. Cô hy vọng tình yêu sẽ không còn xa xỉ mà là thứ có thực đối với anh. Sau đó cô liền cảm ơn Jang-gun. Nhờ có anh mà cô có chút cảm giác ấm áp. Lúc này Jae-hun gọi điện hẹn gặp Yeol-ryum. Jae-hun nói anh tham gia Vương quốc tình yêu vì Yeol-ryum. Tình cảm của anh luôn dành hết cho cô. Nhưng trong chương trình anh sẽ lựa chọn Ji-jeon, bởi vì anh không muốn bỏ mặc Ji-jeon trước ống kính. Ngay sau đó buổi lựa chọn cuối cùng của chương trình cũng được diễn ra. Khách mời sẽ đưa cho người mình muốn hẹn hò ở ngoài đời thật chiếc bánh kem chương trình đã chuẩn bị. Đột nhiên cô biên kịch thất thần chạy tới báo không thấy bóng dáng So Jeon đâu. Yeol-ryum liền thông báo cho Chae-ji biết tin So Jeon mất tích. Chae-ji muốn Yeol-ryum tiếp tục ghi hình vì nếu So Jeon có mặt cũng hoàn toàn vô vị. Chương trình vẫn diễn ra đúng như kế hoạch. Các khách mời sẽ đưa ra lựa chọn theo thứ tự. Vào giây phút cuối cùng này, ai cũng lo lắng không biết bản thân có bị bỏ lại hay không. Kim Chun-hu là người đưa ra lựa chọn đầu tiên. Anh cầm chiếc bánh tới trước mặt Ji-wan. Em có muốn cùng anh bắt đầu một tình yêu lãng mạn bên ngoài vương quốc tình yêu không? Ji-wan lưỡng lự nhìn về phía Jeon-jang. Sau đó cô quyết định đồng ý nhận chiếc bánh của Chun-hu. Tiếp theo là sự lựa chọn của Lee Hun-hee. Hun-hee cũng cầm chiếc bánh và nói với So-mi, em có muốn có một mối tình ngọt ngào với anh không? So-mi vẫn chần chừ không đưa ra quyết định. Lúc này ban tổ chức thông báo những người muốn tặng bánh So-mi có thể lên cùng một lúc. Jang-gun liền cầm chiếc bánh lên tiến về phía So-mi. Jang-gun cũng bày tỏ tình cảm của anh với So-mi. So-mi cầm lấy hai chiếc bánh và nói lời xin lỗi với Hun-hee. Sau đó cô úp chiếc bánh vào mặt Hun-hee. Tất cả mọi người đều bất ngờ trước lựa chọn của So-mi. Cô đã khiến mọi người lầm tưởng rằng cô và Hun-hee có tình cảm với nhau từ đầu chương trình. Tiếp theo Jeon-jang cầm chiếc bánh đến bên Tây Min. Em có muốn rời vương quốc tình yêu và có một tình yêu lãng mạn? Nói đến đây Jeon-jang quay đầu nhìn sang Ji-wan. Dù phải thực hiện theo kịch bản của chương trình nhưng trái tim Jeon-jang lại hướng sang một phía khác. Người cuối cùng là Jae-hun. Anh cũng cầm chiếc bánh tới trước mặt Ji-jeon. Em có muốn mình cùng rời vương quốc tình yêu và có một tình yêu lãng mạn với nhau không? Ji-jeon nhìn Jae-hun với đôi mắt đỏ hoe. Ji-jeon đưa tay đón lấy chiếc bánh và nói rằng từ lần đầu gặp anh và từng khoảnh khắc khi tham gia vương quốc tình yêu cùng anh, mặc dù đau khổ nhưng cô cũng rất hạnh phúc. Thời gian bọn họ bên nhau kết thúc rồi. Nói xong hai hàng nước mắt cô tuôn rơi. Cô úp chiếc bánh vào mặt Jae-hun thay cho lời từ chối hẹn hò. Mọi người không ai nghĩ Ji-jeon lại hành động như thế. Dù bị từ chối nhưng Jae-hun lại cảm thấy rất nhẹ lòng. Sau đó anh mỉm cười quay đi. Sau khi cảnh quay kết thúc, đột nhiên có một giọng nói quen thuộc từ trên cao vọng xuống. So Jeon cũng muốn đưa ra lựa chọn cuối cùng. Tất cả mọi người đều không biết So Jeon đang làm gì ở trên đó. Yeol-ryum liền chạy lên trên ngăn So Jeon hành động dại dột. Jang-gun thì hô hào mọi người lấy đệm ra để đề phòng chuyện bất trắc. Lúc này Yeol-ryum đang tìm mọi cách để tiếp cận So Jeon. Yeol-ryum nói cô biết So Jeon đã rất khổ sở trong thời gian ở vương quốc, nhưng ở trên cao như vậy rất nguy hiểm. Lúc này So Jeon đã mất bình tĩnh. Cô nói tất cả mọi người đều không hề quen biết cô. Mọi người nói ánh mắt cô cứ dị dị. Mọi người không biết gì về cô, tại sao lại nói cô như vậy. Yeol-ryum nhẹ nhàng an ủi So Jeon. Sau đó Yeol-ryum từ từ đi tới ôm lấy So Jeon. Yeol-ryum liền lấy chai rượu từ tay So Jeon. Khi đang kéo So Jeon vào thì Yeol-ryum bỗng trượt chân ngã xuống bên dưới. Jae-hun nhanh chóng lao vào ôm lấy cô. Jae-hun đau khổ gọi tên Yeol-ryum. Lúc này xe cấp cứu cũng đã tới. Mọi người nhanh chóng đưa Yeol-ryum vào bệnh viện. Sau khi giải quyết xong mọi chuyện, Chae-ji thông báo với các khách mời rằng chương trình Vương quốc tình yêu sẽ kết thúc tại đây. Cô kêu mọi người trở về phòng thu xếp hành lý. Ngay sau đó mọi người liền thu xếp hành lý và rời khỏi trường quay. Lúc này tại bệnh viện Yeol-ryum bắt đầu tỉnh lại. Vừa tỉnh lại, Yeol-ryum liền hỏi Jae-hun về tình hình của So Jeon. Jae-hun nói rằng mọi chuyện đã được giải quyết ổn thỏa. Anh trách Yeol-ryum đã bị như này còn lo cho người khác hơn bản thân mình. Sau đó Jae-hun giải thích về tình trạng bệnh án của Yeol-ryum. Tất cả đều bình thường, chỉ cần cô tỉnh lại là có thể ra viện. Lúc này bố mẹ Yeol-ryum cũng tới thăm cô. Mẹ của cô than trách rằng tại sao cô lại có thể liều mạng như thế và bắt cô nghỉ việc. Yeol-ryum xin lỗi bố mẹ vì cô đã làm ông bà phiền lòng.
Ngay chiều hôm đó, Jae-hun lập tức đi sắm đồ để chuẩn bị đón Yeoreum trở về. Anh đi tới đâu mọi người cũng trầm trồ vì gặp được thần tượng. Các bạn nữ tấm tắc khen ngoài đời anh đẹp trai quá. Sau đó Jae-hun cho người mang đồ về nhà. Anh còn tự tay lau dọn và lắp đặt mọi thứ cho Yeoreum. Hôm sau là ngày Yeoreum ra viện. Vừa bước vào cổng, Yeoreum đã rất bất ngờ và hạnh phúc khi thấy một con đường trải đầy hoa. Bước vào trong nhà, Yeoreum thấy tất cả mọi thứ đều đã gọn gàng tươm tất. Yeoreum lớn tiếng gọi Jae-hun nhưng không ai trả lời. Cô đang định gọi điện thì Jae-hun đột nhiên xuất hiện và chào mừng Yeoreum về nhà. Bữa tối cả hai cùng ngồi với nhau ở cái bàn quen thuộc. Yeoreum nói rằng trước khi chết trong một khoảnh khắc rất ngắn, cả cuộc đời ta hiện về như một bức tranh toàn cảnh. Lúc ngã từ trên cao xuống, cô chỉ nghĩ tới chuyện cô chưa trả lời anh. Anh nói anh yêu cô, hôm nay cô sẽ trả lời anh. Cô cũng yêu anh. Jae-hun nhìn thẳng vào mắt Yeoreum rồi đi tới bên cạnh cô. Khi hai người đang nhìn nhau đắm đuối thì bỗng dưng ngoài cổng lại có người phá đám. Vợ chồng Dae-sik mang cháo gà tới thăm Yeoreum. Hai vợ chồng tiện thể mang mồi tới nhậu luôn. Mọi người cùng nhau nâng chén chúc mừng Yeoreum mới ra viện. Hôm sau, Yeoreum vừa tới công ty Sang-u liền chạy vào phòng báo cáo một tin không lành. Có một bài báo đưa tin ban tổ chức và người chơi tàng tiệu với nhau. Mọi công kích đều nhắm vào Yeoreum. Giám đốc liền triệu tập Chae-ji và Yeoreum. Giám đốc yêu cầu hai người nhanh chóng tìm ra người cung cấp thông tin và hình ảnh cho báo chí. Sau đó phải làm mọi cách để chuyện này chìm xuống. Yeoreum vừa về tới cổng đã gặp Jae-hun cũng đi làm về. Hành động của hai người đã bị một người lạ mặt ghi hình lại. Người bí ẩn này là ai? Hắn ta làm thế với mục đích gì? Vào bên trong, Yeoreum đã cho Jae-hun đọc bài báo nói về chương trình. Bài báo viết Vương quốc tình yêu chỉ là dàn dựng chứ không phải chương trình thực tế. Tất cả những gì diễn ra trong chương trình đều là sắp đặt. Bài báo còn nói nhân viên trong đoàn và khách mời có quan hệ bất chính. Yeoreum nghĩ tất cả mọi chuyện đều do cô khi cô cho phép phát sóng cảnh hôn nhau của cô và Jae-hun. Jae-hun nói anh tham gia chương trình vì tình cảm anh dành cho cô. Tất cả đều do anh lúc nào cũng chỉ mải mê nghĩ tới cô. Vì vậy nếu cần thẳng thắn công bố chuyện gì anh cũng sẽ làm. Cho dù có phải xin lỗi anh cũng sẽ xin lỗi. Yeoreum bật khóc nói rằng vì cô mà cuộc đời anh mệt mỏi thế này. Mọi chuyện từ đầu tới cuối đều do lỗi của cô. Jae-hun ôm cô vào lòng vỗ về an ủi. Sáng hôm sau, hình ảnh của Yeoreum và Jae-hun đã được đưa lên báo. Yeoreum giải thích với giám đốc rằng Jae-hun và cô cùng thuê một tòa nhà. Do có một khách mời dùng thuốc cấm nên đã bị bắt. Park Jae-hun được đưa vào để thế chỗ người chơi bị loại. Nhưng giám đốc không tin, ông ép cô nói ra sự thật. Đang trong lúc ngàn cân treo sợi bún thì Chae-ji bước vào. Chae-ji giải thích giúp Yeoreum rằng Park Jae-hun và Yeoreum chỉ là bạn và chính cô đã nhờ Yeoreum mời Jae-hun tham gia. Chae-ji nói thêm rằng có kẻ xấu đang rình mò để viết bài sai sự thật về họ. Giám đốc bảo hai người tự bàn bạc và tìm ra kẻ đó, đừng để họ có cớ bới móc. Yeoreum rất bất ngờ khi Chae-ji ra tay cứu cô. Vừa ra ngoài, Yeoreum liền gọi Chae-ji lại nói chuyện. Yeoreum muốn biết vì sao Chae-ji đã biết chuyện giữa cô và Jae-hun mà vẫn giúp đỡ. Yeoreum muốn thẳng thắn đón nhận mọi chuyện, dù có bị chỉ trích cũng phải chịu. Nhưng Chae-ji bảo Yeoreum hãy để yên cho cô giải quyết. Cô nói rằng chính Kim Chun-hu đã trả lời phỏng vấn về việc chương trình bị dàn dựng. Nhà sản xuất nữ và người chơi nam mà bài báo nhắc tới là Jang-gun và Chae-ji. Yeoreum cực kỳ sốc trước thông tin này. Cô liền hỏi Chae-ji tại sao lại như thế. Chae-ji nói hôm qua Kim Chun-hu đã gọi cho cô đe dọa rằng anh ta có ảnh Chae-ji đi vào phòng Jang-gun. Anh uy hiếp Chae-ji rằng anh sẽ gửi ảnh cho báo chí nếu cô không thỏa mãn hai điều kiện. Một là Chun-hu muốn giấu chuyện anh ta lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác. Hai là anh muốn nhận thù lao cao gấp 8 lần mức đã thỏa thuận. Nhưng Chae-ji đã thách thức anh gửi ảnh cho phóng viên. Chae-ji nhắc Yeoreum đừng làm gì cả. Cô sẽ xử lý mấy bức ảnh vừa bị lộ hôm qua. Lúc này Jae-hun cũng đang xem bài báo viết về anh và Yeoreum. Giáo sư bỗng gọi anh tới bệnh viện nói chuyện. Anh vừa tới nơi, giáo sư liền đùa Jae-hun định chuyển sang ngành giải trí sao. Dạo này ông thấy mấy cô y tá suốt ngày bàn tán xôn xao về anh. Jae-hun ngượng ngùng nói anh cũng bất đắc dĩ mới phải tham gia chương trình. Giáo sư hẹn Jae-hun để nói chuyện ông chuẩn bị về hưu. Giám đốc muốn anh là người kế nhiệm và khoa phẫu thuật thần kinh cũng cần nhân tố mới. Ông nói cuộc đời ai chẳng có lúc gặp phải hoàn cảnh quá sức chịu đựng. Sống là phải vượt qua được những khó khăn đó. Bây giờ vẫn chưa muộn, anh hãy quay về nơi xứng đáng với anh. Lúc này Yeoreum có một cuộc hẹn với Ji-won. Ji-won đưa cho Yeoreum một chiếc USB và nói trong này có tất cả bằng chứng việc Chae-ji vào phòng Jang-gun. Thì ra tối hôm trước Ji-won đã hẹn Chun-hu ra ngoài nói chuyện. Ji-won hỏi có phải Chun-hu đã công bố chuyện chương trình Vương quốc tình yêu dàn dựng không? Cũng chính anh là người tiết lộ nhân viên ekip và khách mời gian díu với nhau. Ji-won ép hắn đưa cô bản gốc và phải xóa hết các bản sao đi. Nếu không cô sẽ nói cho tất cả mọi người biết anh đã cố tình bới móc chuyện cô từng bị quấy rối tình dục. Hơn nữa cô cũng sẽ nói chuyện anh lợi dụng cô để gây chú ý cho phần mềm hẹn hò của anh. Ji-won còn dọa Chun-hu rằng cô sẽ phát trực tiếp nói ra chuyện anh ta lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hoặc là Ji-won sẽ viết truyện tranh dựa trên câu chuyện đó và tên nhân vật chính sẽ là Kim Chun-hu. Ji-won vốn tưởng Chun-hu giữ bằng chứng chuyện của Yeoreum và Jae-hun, nhưng sự thật bên trong USB chỉ chứa hình ảnh của Jang-gun và Chae-ji. Vì vậy Ji-won quyết định đưa chiếc USB này cho Yeoreum. Yeoreum tò mò vì sao Ji-won hết lòng giúp đỡ cô như vậy. Ji-won nói cô đã nghe Sang-u kể lại chuyện Yeoreum cố gắng làm mọi cách để ngăn chuyện cô từng bị quấy rối bị phát lên sóng truyền hình.
Hơn nữa chính Eorium là người chọn Ji-won tham gia chương trình Vương quốc tình yêu. Nhờ Eorium mà Ji-won đã có những kỷ niệm đẹp và người cô thật sự thích. Về đến nhà, Eorium kể cho Jae-hun biết mọi chuyện. Cả hai người đều biết ơn Ji-won. Nhờ có cô mà hai người có thể thoát khỏi vụ bê bối này. Eorium muốn hỏi Jae-hun cách xử lý chiếc USB. Jae-hun nói rằng cứ cho là họ nảy sinh tình cảm trong quá trình quay nên không muốn núp sau lưng ai. Do đó hãy đưa USB cho Chae-ji để cô ấy tự xử lý. Ngay sau đó Jae-hun nói với Eorium rằng anh sẽ quay trở lại bệnh viện. Thông qua chương trình Vương quốc tình yêu, mọi người đã biết bố Jae-hun đã mất. Jae-hun vốn định giấu tất cả mọi chuyện, nhưng khi cả thế giới biết anh lại thấy rất thoải mái. Kang Chae-ji đang ngồi nhậu thì Eorium bước vào. Eorium gọi chủ quán lấy 2 cái chén, một đĩa chân gà cay và một bát canh chả cá. Chae-ji tò mò tại sao Eorium lại gọi 2 cái chén. Sau khi uống hết một ly rượu, Eorium liền lấy ra chiếc USB và nói rằng chiều nay Ji-won đã tới gặp cô. Ji-won đã đưa cho cô một chiếc USB có chứa ảnh chụp Chae-ji và Jang-gun. Sau đó Eorium liền thả chiếc USB vào cái chén còn lại. Chae-ji rất bất ngờ với hành động của Eorium. Chae-ji hỏi nếu Eorium làm như vậy thì chuyện của cô và Jae-hun phải giải quyết như thế nào. Eorium nói rằng chương trình Vương quốc tình yêu là chương trình thực tế nên họ có thể giải thích rằng Eorium và Jae-hun là hàng xóm và để người chơi thoải mái nói. Đột nhiên Eorium hỏi Chae-ji rằng từ khi vào công ty tới bây giờ sao Chae-ji lại lạnh lùng với cô như vậy. Chae-ji chưa kịp trả lời thì có 3 người bước vào quán. Vừa ngồi xuống họ đã nhìn thấy Chae-ji ngồi đối diện. Một người trong nhóm liền nói Kang Chae-ji ngồi kia kìa, tởm quá. Sau đó cô rủ cả nhóm sang quán khác. Lúc này Eorium đứng dậy bắt cô ta xin lỗi Chae-ji. Cô ta cười phá lên nói không ngờ con điên kia cũng có bạn. Eorium liền hét lên và cầm lấy đĩa chân gà cô chủ quán mới mang ra. Eorium dí chân gà về phía 3 đứa vô duyên kia rồi nhét vào mồm nhai ngấu nghiến. Cô nhai hết cái này đến cái khác và nhả xương phóng ra như tiểu lý phi đao. Sau đó Eorium nói con điên đó là bạn tao đó, chúng mày có định xin lỗi không? Cả ba liền xin lỗi Chae-ji rồi chạy ra ngoài. Hôm sau Jae-hun sửa soạn tới bệnh viện để bắt đầu một hành trình mới. Vừa đến bệnh viện Jae-hun liền vào chào giáo sư. Anh nói anh sẽ quay lại làm bác sĩ phẫu thuật thần kinh. Lúc này Eorium cũng sửa soạn để tới công ty. Vừa đến công ty cô liền vào phòng giám đốc nộp đơn xin thôi việc. Nhưng giám đốc đã cất lá đơn đi và nói rằng ông biết Eorium đã vất vả nhiều. Cô muốn nghỉ lúc nào cũng được nhưng ông mong cô hãy suy nghĩ kỹ. Lúc này anh trợ lý Sang-u cũng có buổi gặp mặt đầu tiên với em gái của Jae-hun. Cô ấy tên là Park Seon-ju. Mới gặp nhau lần đầu nên cả hai đều rất ngượng ngùng. Họ ngước nhìn đối phương với ánh mắt dò xét. Lúc này Seon-ju đột nhiên hỏi thăm về vết thương của Sang-u. Cô còn khen Sang-u là một người dũng cảm. Sang-u sướng phồng mũi. Anh nói rằng những lúc như vậy anh không hề cảm thấy sợ hãi. Sang-u còn tiện thể khoe anh có cơ bụng 6 múi do thường xuyên tập thể hình và chơi bowling. Nghe tới bowling, Seon-ju mừng rỡ nói cô cũng rất thích chơi bowling. Hơn nữa hồi trung học cô còn tham gia câu lạc bộ bowling ở trường. Buổi hẹn hò đầu tiên cả hai đã rủ nhau đi chơi bowling. Hôm sau ekip chương trình Vương quốc tình yêu đã tổ chức một buổi gặp gỡ giữa các thành viên. Mọi người ai nấy đều vui vẻ vì sau khi chương trình kết thúc họ cũng chưa có cơ hội gặp lại nhau. Ji-won rất vui khi gặp lại John Jang, đặc biệt là sự có mặt của So Jeon. Chính cô cũng không thể ngờ chương trình lại mời cô đến đây. Eorium nói ở tập cuối ekip đã thông báo rằng So Jeon bận không đến được. Sau khi cùng nhau xem xong tập cuối, mọi người được nghỉ giải lao 5 phút trước khi vào phần trò chuyện hậu trường. Sang-u đưa cho mọi người bảng câu hỏi để mọi người chuẩn bị. Lúc này Jae-hun đi tới bên cạnh Eorium. Eorium nhắc Jae-hun chú ý đến phần câu hỏi. Nếu có ai thắc mắc thì anh hãy nói hai người chỉ là bạn và nhà của Jae-hun ở phía trên nhà Eorium. Nhìn hai người nói chuyện với nhau, Ji Jeon cảm thấy có chút chạm lòng. Thấy vậy Chun-hu liền đến bên cạnh Ji Jeon đả kích cô. Chun-hu nói báo chí đăng tải việc hai người họ ở cùng nhau, Ji Jeon không cảm thấy bị xúc phạm sao? Dù sao Ji Jeon cũng không chọn Jae-hun nên nhân cơ hội này hãy tiêu diệt Jae-hun. Cô hãy cho Jae-hun chịu cảnh giống như công chúa Aromeda. Lúc này chương trình bắt đầu ghi hình. Eorium đặt câu hỏi chung cho tất cả mọi người. Sau khi chương trình kết thúc các bạn vẫn gặp nhau chứ? Mọi người đều bất ngờ trước câu hỏi này, vì vậy họ chỉ nhìn nhau mà không nói gì. Chỉ riêng cặp đôi Somi và Jang-gun nói sau khi chương trình kết thúc hai người vẫn thường xuyên gặp nhau. Lúc này Jang-gun nhớ lại chuyện sau khi chương trình kết thúc anh đã nói cho Somi biết toàn bộ sự thật. Anh nói lúc đó bất đắc dĩ anh mới làm như vậy. Jang-gun nói hết tất cả với Somi vì anh không muốn nói dối cô và biến cô thành kẻ ngốc. Tuy có hơi thất vọng nhưng dù sao Jang-gun cũng đã thành thật nên Somi đã tha thứ cho anh. Sau đó Somi bắt Jang-gun hứa anh sẽ phải giữ nguyên tắc khi hai người hẹn hò. Lúc này Tê Mình cũng nói cô và John Jang đã chính thức hẹn hò, nhưng John Jang đã phủ nhận điều đó. John Jang cho rằng đó chỉ là tìm hiểu nhau với tư tưởng cởi mở. Jang-gun liền hỏi sang cặp đôi Ji-won và Chun-hu. Ji-won nói hai người họ thống nhất với nhau chỉ hẹn hò 1 tháng. Mọi người ai cũng sửng sốt trước lời nói của Ji-won. Khi Ji-won ép Chun-hu đưa cho cô những bức ảnh anh chụp trộm, Chun-hu nói anh sẽ đưa cho cô những bức ảnh đó với điều kiện Ji-won phải hẹn hò với anh 1 tháng. Anh muốn ứng dụng hẹn hò anh mới ra mắt nhận được sự chú ý của cộng đồng mạng. Như vậy anh mới có khả năng thu lại vốn để trả tiền cho các nhà đầu tư. Ji-won đã đồng ý với điều kiện của Chun-hu, nhưng cô giải thích với chương trình rằng vì cô chưa từng hẹn hò với ai, đột nhiên lại có đôi có cặp nên rất sợ và lo lắng. Vì thế cô muốn hẹn hò thử 1 tháng trước để xem thế nào.
Bỗng nhiên Kim Chun Hu nhắc tới chuyện có bài báo viết Jae-hun và Eulryum đang sống cùng nhau. Jae-hun chưa kịp lên tiếng thì Ji Jeon đã trả lời thay. Ji Jeon nói Jae-hun và Eulryum vốn là bạn từ nhỏ. Hơn nữa nhà của Jae-hun ở tầng trên nhà của Eulryum. Vào ngày ghi hình đầu tiên có một khách mời không đến nên Eulryum phải tìm người thay thế. Cuối cùng Eulryum đã mời Jae-hun tham gia. Nghe xong câu trả lời của Ji Jeon, mọi người đều đã giải được nút thắt trong lòng. Lúc này đột nhiên Lee Hun Hee lại đặt ra câu hỏi ai đã hôn Jae-hun ở tập đầu tiên của chương trình. Câu hỏi này một lần nữa lại làm cả phim trường im lặng. Jae-hun chưa biết trả lời sao thì Ji Jeon nhận người đó chính là cô. Ji Jeon giải thích rằng chính cô đã hôn Jae-hun. Sau đó hai người có chút hiểu lầm nên cô đã bỏ về trước. Lúc này So Jeon bỗng hỏi vì sao Ji Jeon không chọn Jae-hun. Ji Jeon nói mặc dù Jae-hun đã đề nghị hẹn hò nhưng đó không phải là điều cô mong muốn ở anh. Chính cô đã khiến bản thân cảm thấy khó xử, vì vậy cô quyết định không hẹn hò với Jae-hun. Khi chương trình kết thúc, Jae-hun liền đuổi theo Ji Jeon. Jae-hun tò mò hỏi Ji Jeon vì sao cô lại giúp anh hết mình như vậy. Ji Jeon trả lời rằng bởi vì cô thực sự rất thích Jae-hun. Cô không muốn nhìn thấy anh phải khó xử trước mặt mọi người. Ji-wan đang đợi xe buýt thì John Jang ngỏ ý muốn đưa cô về. Về tới nơi, Ji-wan chào từ biệt John Jang và đi vào nhà. Cô vừa quay đi thì John Jang gọi cô lại và nói: hết một tháng hẹn hò với Chun Hu, em có muốn hẹn hò với anh không? Anh thích em, thực sự rất thích em. Lời tỏ tình của John Jang khiến Ji-wan vô cùng cảm động. Ji-wan đã mong chờ điều này từ rất lâu rồi. Lúc này cô chỉ biết đứng yên một chỗ không nói lên lời. Cuối cùng hai con người ở hai thế giới riêng biệt đã vượt qua mọi rào cản để tới bên nhau. Sáng hôm sau, Jae-hun bắt đầu trở lại công việc của mình tại bệnh viện. Do đã lâu không cầm dao phẫu thuật nên Jae-hun phải cố gắng rất nhiều để bồi dưỡng kỹ năng. Hôm nay mọi người lại cùng nhau tụ tập tại quán thịt chân giò của mẹ Ji-wan. Ai cũng tấm tắc khen tay nghề của mẹ Ji-wan và trách cô tại sao không dẫn mọi người tới sớm hơn. Lúc này đột nhiên John Jang thông báo cho mọi người biết một tin vô cùng quan trọng. Ji-wan và John Jang giơ nhẫn cưới lên và nói hai người đã quyết định sẽ kết hôn với nhau. Mọi người ai nấy đều há hốc mồm kinh ngạc. Sau đó tất cả cùng nâng ly chúc mừng John Jang và Ji-wan. Lúc này Ji Jeon quay sang hỏi Jae-hun về sự vắng mặt của Eulryum. Jae-hun nói rằng Eulryum đã nghỉ việc. Eulryum cũng đã tới Paris 6 tháng rồi. Khi Jae-hun về đến nhà, anh vô cùng ngạc nhiên khi thấy Eulryum ở ngay trước mắt. Jae-hun trách Eulryum vì sao về mà không báo cho anh biết. Sau đó anh lao vào ôm lấy cô. Sáng hôm sau, Eulryum trang điểm nhẹ nhàng rồi cùng Jae-hun ra ngoài hẹn hò. Bộ phim Vương quốc tình yêu xin được khép lại tại đây. Các bạn nhớ đăng ký kênh review để đón chờ những bộ phim khác nhé. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.